Anh không tốt nhưng anh sẽ cố gắng thay đổi trở lên tốt hơn từng ngày để phù hợp với em. Tổng tài bá đạo của chúng ta là một người cuồng sạch sẽ, nhưng bởi vì năm đó bị cảm nắng bởi nụ cười của cô gái dọn vệ sinh mà đã cố gắng trở nên thích nghi với cô. Nữ chính của chúng ta là sinh viên mới ra trường cách đây không lâu, bởi vì chưa tìm được công việc ưng ý nên Song Kiều đã làm nhân viên vệ sinh. Hôm nay cũng như bao ngày khác, Song Kiều vừa đánh răng vừa gọi em trai của mình dậy đi học. Tuấn Kiệt là một học sinh cấp 3, chỉ còn 1 tháng nữa là thi đại học nhưng bài vở thì chẳng chịu ôn thi, cả ngày chỉ quanh quẩn với đống máy móc vô tri. Thấy thế người bố phải nhanh chân chạy vào can ngăn. Mặc dù ở ngoài ông dọn đường xá rất sạch sẽ nhưng nhà cửa thì vô cùng bừa bộn. Còn nam chính của chúng ta vừa thức dậy tại một căn phòng sang trọng. Trong căn phòng chỗ nào cũng là thiết bị công nghệ hiện đại. Sáng sớm rèm cửa tự khắc mở cửa đón ánh nắng chói chang. Có robot lau nhà 24/24. Nhìn sang chảnh là vậy nhưng ai mà ngờ anh bị mắc chứng bệnh sạch sẽ. Những thiết bị hiện đại đó tồn tại cũng chỉ là giúp anh dọn sạch vi khuẩn gây bệnh. Từ nhỏ bởi vì mối quan hệ với người nhà không được tốt, từ đó tạo thành bóng ma tâm lý khiến anh không thể hòa nhập với mọi người xung quanh. Anh còn là người sáng lập ra công ty vệ sinh tự động hóa. Nhờ vào công nghệ tối tân bên cạnh nhân tề luôn luôn sạch bóng không có một hạt bụi nào. Anh bị sạch sẽ đến mức rửa tay cũng cần lau qua mấy chiếc khăn. Bên này Song Kiều thì trái ngược lại, căn phòng cô ở chẳng mấy sạch sẽ. 1 năm trước mẹ cô đã xảy ra tai nạn và qua đời. Kể từ ngày ấy bố anh trở thành gà trống nuôi con. Hôm nay là ngày đầu tiên Song Kiều đi phỏng vấn xin việc. Nhà bạn giàu bạn vất vả, bạn đi làm, nhà tôi nghèo tôi thong thả, tôi đi chơi là câu nói không dành cho cô gái. Một ngày có 24 tiếng nhưng Song Kiều đã đi làm tận 4 công việc. Hai người dường như sống ở hai thế giới, họ có một cuộc sống trái ngược nhau. Sáng sớm hôm nay do không cẩn thận đống tài liệu trên tay Song Kiều bị người đi đường va vào rơi tung tóe. Vì để tránh gây tai nạn liên hoàn, xe của nhân tề đã phải dừng lại bên đường. Má của Song Kiều kề sát vào kính xe của nhân tề. Hai người ngơ ngác bốn mắt nhìn nhau. Nhân tề nhìn vết bẩn do Song Kiều để lại thì mặt mày nhăn nhó. Anh không ngờ rằng hôm nay mình lại đụng trúng con vi khuẩn cứng đầu nhất quả đất. Nhân tề nhìn vết bẩn trên cửa kính có chút dè chừng, nhưng bởi vì vết bẩn ở bên ngoài nên anh không thể nào lau nó ngay bây giờ được. Chiều nay tại quán cà phê, nhân tề có buổi phỏng vấn với các ứng viên. Trong lúc phỏng vấn anh vẫn không quên lau chùi những vật dụng xung quanh mình. Nhân tề nhìn cô gái trước mắt có chút lợm lợm. Anh phát hiện ra trên người cô gái đó có rất nhiều vi khuẩn. Sắc mặt của nhân tề bỗng chốc thay đổi. Cầm cốc nước lên anh còn bị phun ra ngoài. Không thể nào chịu được thêm nữa, anh đứng dậy đi về ngay. Một điều trùng hợp là Song Kiều lại đang làm phục vụ ở quán cà phê. Song Kiều nhìn thấy đối phương thì đôi mắt sáng bừng cả lên, bởi vì nhân tề thường xuyên xuất hiện ở trên truyền hình. Đôi mắt ấy sáng long lanh đứng trước mặt nhân tề. Song Kiều chủ động giới thiệu bản thân với nhân tề, lại còn nói rằng mình cũng mới ứng tuyển vào công ty của anh làm nhân viên. Nhân tề đang vội mà cô gái này phiền quá cứ đứng trước mặt anh không cho anh đi. Anh thấy cô gái này cứ áp sát vào mình, nhiều vi khuẩn chớt đi được. Nhân tề lấy bình xịt vi khuẩn ra xịt liên tục vào người. Nó khiến Song Kiều bị buồn hắt hơi. Nhân tề nhét chiếc bánh Song Kiều đang cầm trên tay rồi lấy cớ chạy đi. Sau một ngày làm việc vất vả, Song Kiều đang trên đường về nhà thì thấy chiếc máy hút bụi. Bởi vì thấy nó vẫn còn mới nên cô đã gói mang về nhà. Ngước mắt lên thì nhìn thấy nhân tề đang xuống dưới tìm lại chiếc máy hút bụi. Lúc này anh mới nhận ra đây là cô gái sáng nay va vào xe mình. Buổi tối Song Kiều hóa thân thành người đi giao hàng. Nhân tề nhìn đâu đâu cũng chỉ thấy toàn vi khuẩn nên đã lấy bình xịt ra. Bởi vì quá bất ngờ với hành động của nhân tề nên cô đã ngã lăn ra đất. Anh cố gắng tiến lên phía trước đỡ đối phương dậy nhưng chẳng thể nào làm được. Trước khi đi còn không quên để lại cho cô một ít tiền, nhắc cô hãy đi khám bệnh. Thoáng nhìn người con trai này, Song Kiều thấy anh rất khác so với trên TV. Hơn nữa biểu hiện của anh còn vô cùng khác người. Trên đường trở về nhà, Song Kiều cảm thấy có người nào đó đang đi theo mình. Chàng trai tiến lại gần muốn nói chuyện thì bị Song Kiều ngỡ là biến thái. Người bố ở trên nhà thấy bất bình liền chạy xuống. Không ngờ là ông lại bị ngã xương chán về. Sau khi lên nhà mới biết chàng trai này tên là Lục Hiển, mới từ nước ngoài về. Tuổi trẻ tài cao nhưng hiện tại thì anh đang thất nghiệp mà cũng là hàng xóm của nhà cô. Anh còn ngồi chườm chán cho bố. Song Kiều rất thân thương. Một hồi sau, Song Kiều nhận được thông báo cô đã được nhận hồ sơ làm việc bên công ty vệ sinh. Hiện giờ nhân tề đang đứng nhớ lại chuyện khi bé. Hồi đó anh bị ông già chê bai là đồ bẩn thỉu, vậy nên anh đã bị mắc chứng sạch sẽ từ đó. Lúc này cậu em trai của Song Kiều đột nhiên thấy chiếc máy hút bụi thì cậu sáng cả mắt ra. Cậu đang định mở nó ra khám phá thì lại đọc được thông tin đang treo thưởng cho người nào tìm được top 10 của Clean First. Ngày hôm sau, nhân tề đang ngồi làm việc thì nhận được cuộc gọi. Anh ta còn giả giọng trầm để hẹn với nhân tề 9 giờ có mặt ở quán bar để lấy robot hút bụi. Còn nhắc nhân tề là đừng quên mang tiền, dĩ nhiên là người đó chính là Tuấn Kiệt. Buổi tối anh đang lái xe trên đường đi tới địa điểm anh được hẹn. Sau đó anh lại bị Song Kiều cản trở. Cô đang vội vàng chạy trốn, mấy người đang chế giễu mình. Chỉ vì cô đang làm công nhân dọn rác, sự vội vã ấy đã khiến cô bị vấp ngã đâm vào xe nhân tề. Sự việc này đã gây sự chú ý tới rất nhiều người. Sau đó thì anh cũng lại nhận ra cô. Hai người giằng co với nhau một hồi thì lại bị ngã nằm lên nhau trước đầu xe. Anh vì sợ những giọt mồ hôi chứa đầy vi khuẩn rơi vào người mình mới liền bật dậy. Mọi người xung quanh ai cũng bỏ điện thoại ra chụp lại những khoảnh khắc của hai người. Trước khi đi về, cô đã ghi lại số điện thoại liên lạc cho anh. Về sau, nhân tề trở về nhà thì nhận được hình ảnh trích xuất từ camera. Người nhặt được top 10 là Song Kiều. Hình ảnh của Song Kiều đã khiến anh giật mình sợ hãi. Sáng hôm sau cô đang ở ngoài đường thì đột nhiên anh quản lý của nhân tề đi tới. Cô tưởng rằng mình sắp bị tra tấn, anh liền đưa cho cô tờ phiếu có số tiền là 5.000 tệ. Đó chính là số tiền mà cô cần phải đền bù cho nhân tề.
Lúc này Nhân Tề từ trên xe đi xuống rất đẹp trai. Anh chỉ hỏi cô về chuyện robot hút bụi và lại anh cũng không tính tiền sửa chữa xe cho cô nữa. Hơn nữa anh còn thưởng lớn cho cô. Có điều là anh lại tưởng rằng cô là đồ lừa đảo, nói cô dùng máy đổi giọng. Anh chê cô là ăn mặc lôi thôi, nói cô là ký sinh trùng trong xã hội. Mặc dù là cô chẳng hiểu tại sao anh ta lại nói mình như vậy. Sau đó anh liền cầm tay anh đọc số điện thoại đó thì cô mới phát hiện ra là số của thằng em trai mình. Nhân Tề chỉ sợ hãi rụt tay lại, cô cũng hứa là sẽ trả robot hút bụi cho anh nguyên vẹn. Trở về nhà cô liền vật thằng em trai xuống đất để tra tấn, dạy cho thằng em một bài học nhớ đời. Đột nhiên Chu Nghiên chạy tới giải vây cho Tuấn Kiệt, coi như ngày hôm nay cậu em thoát một mạng. Lúc này Nhân Tề lại nhớ về ký ức khi xưa anh bị áp lực bởi người cha. Chỉ vì bài toán của anh không đạt điểm tối đa nên anh bị cha áp bức tinh thần. Ngày hôm sau Song Kiều đột nhiên bị lôi vào để quay quảng cáo đồ ăn. Nào có ngờ ăn được vài miếng nó cay nóng hết miệng và khó chịu. Người ta vẫn ép cô phải ăn đến khi quay quảng cáo xong thì mới thôi. Quay xong cô phải chạy vào nhà vệ sinh chớ ra cái món đó cay đến nỗi khiến cô sưng cả miệng, nóng cả bụng. Vậy mà khi cô đi ra ngoài thì nghe được điều không hay từ hai người đàn ông. Người ta khinh bỉ cô mà không biết tôn trọng, mang tiếng là anh em thân thiết, vậy mà anh ta lại nói Song Kiều chỉ là cô em gái bán mạng kiếm tiền thôi. Cô đã cảm thấy rất chạnh lòng. Đã vậy khi cô nhận được tiền lương thì chỉ có 3 đồng lẻ ít ỏi. Cô cũng quyết định nói với anh ta là từ nay sẽ không làm cho anh nữa, dù cho anh ta có nói là sẽ tăng lương cho cô. Một lúc sau cô lại đi đến công ty của Nhân Tề làm việc. Cô tới đây là để đưa cho anh robot hút bụi, nhưng khi anh nhìn người cô thì sợ hãi không dám cầm cô thì vẫn cố đưa cho anh. Bởi vì hiện giờ sắc thái của cô không còn ổn nữa rồi, anh lại phải bỏ sát khuẩn ra xịt, và cả tiền cô cũng đưa trả lại cho anh bằng được. Một lúc sau cô đột nhiên bị ngất ngã lăn xuống, vậy là khi anh đưa cô lên xe phải lót thêm mảnh vải cho cô nằm. Trên đường đi anh cứ mải hỏi chuyện với Song Kiều, đến khi gặp đèn đỏ anh phải phanh gấp lại khiến cho cô bị giật người lên trên. Không bao lâu sau anh cũng đã đưa cô tới bệnh viện. Được biết từ cô y tá là Song Kiều bị co thắt dạ dày cấp tính, nghỉ ngơi một chút là sẽ ổn. Cô y tá còn tưởng anh là bạn trai của Song Kiều. Khi anh đi ra ngoài xếp hàng để đóng tiền viện phí thì anh phải đeo khẩu trang, đeo bao tay lại, cũng không quên nhắc mọi người phải đứng cách xa anh. Khi anh trở về phòng bệnh anh làm đủ mọi thứ khiến Song Kiều tỉnh dậy mà cô vẫn không xê nhi gì. Anh lại phải tự mình đổ túi đồ của cô ra để lấy căn cước công dân của cô. Khi anh mở ví ra thấy tấm hình cô chụp cùng mẹ thì bỗng dưng anh trở nên tốt với cô hơn. Buổi tối anh vẫn ngồi ở đây trông Song Kiều. Một lúc sau anh vẫn phải đi về xử lý vào công việc cùng trợ lý. Trước khi về anh còn chu đáo đắp chân lại cho cô. Sáng hôm sau Song Kiều thức dậy thì không hiểu sao mình lại ở trong bệnh viện. Bên cạnh cô lúc này lại có Lục Hiền chăm sóc. Ngày hôm nay cũng là ngày đầu tiên Song Kiều làm việc tại công ty vệ sinh. Trong lúc cô đang lau sàn thì Nhân Tề và Đông Hiền đi tới. Khi tới đây, anh liền hỏi Song Kiều là có ngửi thấy mùi gì như mùi rác không. Anh nghi ngờ rằng cô đã không lau dọn sạch sẽ, và anh cũng rất tự tin bản thân và công ty từ trước tới giờ rất sạch sẽ. Tự dưng cô lại phát hiện ra dưới chân anh bị bám một vết bẩn, đó chính là nguyên nhân gây ra bốc mùi. Sau đó anh liền quay sang nhìn Đông Hiền. Được biết sáng nay Đông Hiền đi ra xe thì thấy có một đống rác thải ở trên xe. Nhân Tề hoảng hốt liền chạy vào trong vứt đôi giày vào sọt rác. Anh cũng nhanh chóng đi thay cho mình đôi giày mới và bộ quần áo khác. Khi anh cởi áo ra thì đúng lúc Song Kiều đi vào, thế nhưng cô cũng không ngại ngùng gì mấy, vì ở nhà cô đã quen với việc nhìn em trai và bố cởi trần rồi. Ngược lại là anh giai kia ngại ngùng đến nỗi đóng sai lệch cả cúc áo. Mãi về sau cô mới nhắc nhở anh. Trong lúc anh đang đi rửa tay thì đột nhiên anh lại nghe được âm thanh vang vọng từ trong nhà vệ sinh. Đó là những lời nói xấu bôi nhọ danh dự của anh, thì ra người nói xấu đó lại là Song Kiều. Vậy mà cô đi ra nhìn thấy Nhân Tề mà mặt vẫn tỉnh bơ không một chút hốt hoảng. Còn anh thì nghi ngờ rằng cô đang cố tình tiếp cận anh còn định sa thải Song Kiều nhưng lại thôi. Vì anh nhớ lại lời chú nói cho Song Kiều 3 tháng làm việc ở đây. Tới lúc đó anh muốn sa thải thì mới được sa thải cô ấy. Lúc này ở công ty có một cô gái xinh đẹp như hoa hậu đi tới. Mục đích cô tới đây là để bàn công việc cùng Nhân Tề. Trong lúc anh đang ngồi nói chuyện cùng cô thì anh đã không may làm đổ cà phê ra sàn. Anh lập tức đi gọi cho Song Kiều lên để dọn, cô ấy cũng đã nhanh chóng có mặt ở đây. Trong lúc cô dọn dẹp thì anh đang cố tình nói khịa đến Song Kiều. Thế nhưng cô ấy cũng chẳng để tâm gì đến anh, khiến anh rất hoang mang. Sau khi cô rời đi thì anh lại cứ ngẩn ngơ người lại. Bây giờ anh cứ gặp Song Kiều ở đâu là anh lại càng nghĩ cô thu hút sự chú ý từ anh. Trong lúc cô đang làm việc chăm chỉ thì anh lại đi tới gần cô cách qua một tấm kính. Cô đang vẽ hình trái tim nhưng khi thấy anh thì cô giật mình ngã ngửa về phía sau. Sau đó anh cũng chỉ đi ra nhắc nhở cô phải cẩn thận và chú ý hơn nữa trong công việc. Biểu hiện lúc vừa rồi của cô là không ổn. Buổi tối Nhân Tề ở trong nhà tắm nhìn vào trong gương thì đột nhiên hình ảnh Song Kiều hiện lên. Anh cảm thấy Song Kiều như một con vi khuẩn không thể loại bỏ. Nhưng có lẽ anh đã quen với việc có cô ấy ở bên cạnh rồi. Anh còn nghĩ đến cô ấy lúc ở một mình muốn gặp cô ấy, có lẽ là anh đã thích cô nàng Song Kiều rồi. Ngày hôm sau Song Kiều tới công ty thấy mọi người đang đứng bịt mũi, bởi vì ngày hôm trước anh đồng nghiệp mua một hộp hàu nhưng quên không mang về nhà. Bây giờ nó bốc mùi hôi thối khiến cho mọi người không dám lại gần. Sau đó chỉ cần vài đường dọn dẹp cơ bản Song Kiều đã dọn dẹp sạch sẽ và cũng không còn mùi. Mọi người đều cảm thấy rất ngưỡng mộ cô, mọi người đều thắc mắc tại sao cô lại hay đến vậy. Thật ra là cái mùi đó không khiến cô cảm thấy phải đến mức khó chịu như mọi người. Ông chú dày dặn kinh nghiệm nhất ở đây còn nhường lại dự án 5 sao của chú cho cô. Cô cũng tự nhận rằng mình không có khứu giác. Mọi người thắc mắc tại sao khi nãy cô lại có thể ăn lòng om có vẻ ngon lành đến vậy.
Cô khiến cho mọi người không khỏi bất ngờ này đến bất ngờ kia. Đột nhiên anh chàng nhân tề đi tới nói rằng công ty không cần những người như cô. Cả hai người đều so đo với nhau về ưu điểm của Song Kiều. Anh vẫn cứ nghĩ là cô đang lừa anh. Về sau anh cố tình làm những thứ để lật tẩy Song Kiều. Vòng một là anh đặt một loại pate cá mùi tanh nhất thế giới cho cô ăn. Rất nhanh chóng anh đem hộp cá đến bữa trưa cho Song Kiều. Khi cô mở ra thì tất cả mọi người đều phải bịt mũi chạy ra ngoài. Đến cả nhân tề đứng từ xa anh cũng phải bịt mũi lại, vậy mà cô vẫn ăn rất ngon miệng. Vòng thứ hai là anh kiếm một loại tất thối để cho Song Kiều dọn dẹp. Vòng 3 cô được ăn hẳn con gà nướng. Này là anh đang có ý đồ xem cô có ăn ngon miệng không, nếu có thì là cô có khứu giác. Sau đó thì một mình cô ăn sạch hết tất cả đồ ăn có sẵn trên bàn no nê. Nhân tề tưởng đâu là anh giành được chiến thắng là bởi vì cô là người háo ăn, mà hiện giờ cô cũng là do bị đói nên mới ăn ngon như vậy. Vòng cuối anh Giai quyết định đi mở tủ đồ của cô, xịt hết cả một chai khử mùi cực hôi. Cái này là độ sát thương cực mạnh, cuối cùng cô vẫn mang đồ đi về bình thường. Trong khi đó mọi người xung quanh ai nấy cũng kỳ thị cái mùi. Khi cô ra tới cửa thì được anh hàng xóm tới đón tận cửa. Nhân tề thấy cảnh hai người sát nhau cảm thấy rất lạ lùng. Sau đó anh đứng ở trong phòng làm việc cứ đi đi lại bực dọc. Buổi tối Song Kiều đang đi ngoài đường cùng anh hàng xóm và cả thằng em vô tình lại gặp nhân tề ở bên đường. Thì ra là nhân tề tới đây là để tìm cô. Vì Đông Hiền gọi cô từ chiều mà không thấy bắt máy. Lúc này chân Song Kiều đang bị đau. Nhân tề còn định đưa tay ra đỡ thì anh chàng hàng xóm kia đã đỡ trước rồi. Lục Hiển có vẻ như rất không ưa nhân tề, thế nên anh tỏ thái độ ra mặt với nhân tề luôn. Trước khi nhân tề đi về anh liền nhắc nhở Song Kiều nên ở nhà nghỉ ngơi cho tốt chứ đừng có chạy lung tung. Có lẽ lúc này bên cạnh cô đều có hai chàng trai đang phải lòng cô mất rồi. Trở về nhà Lục Hiển rất tận tình xoa bóp chân cho Song Kiều. Còn nhân tề thì lại cứ nhớ đến hình bóng của cô ấy. Ngày hôm sau nhân tề đang ở dưới hầm gửi xe thì anh thấy cảnh Song Kiều đang đứng xích mích cùng Mạc Lưu. Anh ta đang nài nỉ Song Kiều quay về quay quảng cáo cho mình. Trong khi đó anh ta đã đâm sau lưng cô một nhát khiến cô rất tổn thương. Về sau nhân tề cố tình đứng trong thang máy cùng Mạc Lưu xịt một đống sát khuẩn khiến cho anh ta khó chịu. Còn lúc này Song Kiều thì đang ngồi trong xe rưng rưng nước mắt. Bằng một thế lực nào đấy khi anh đang đứng đối diện Song Kiều và Mạc Lưu, anh đã không nhịn được khi thấy cô đang bị người khác bóc lột. Vậy nên anh đã kéo cô rời khỏi đây ngay lập tức. Ra đến thang máy cô không may ngã vào người anh. Hai người ở trong tư thế hôn nhau, mọi người xung quanh ngơ ngác nhìn hai người họ. Mặt của nhân tề đỏ hết cả lên, cả hai người chạm môi nhau đến xuống được cầu thang mới buông ra được. Đột nhiên một lúc sau anh cảm thấy mọi thứ xung quanh choáng váng mà anh cũng dần ngất đi. Nhân tề cũng nhanh chóng được đưa tới bệnh viện cấp cứu. Ở trong bệnh viện Song Kiều chỉ biết đứng một góc khóc lóc. Đến khi anh tỉnh dậy thì có Đông Hiền và cả Thiến Thiến ở cạnh giường bệnh. Song Kiều vội vàng chạy ra xin lỗi anh, còn Thiến Thiến thì nói liên tục mắng Song Kiều. Cũng chính lúc này Song Kiều mới biết là nhân tề bị mắc chứng sạch sẽ. Do Thiến Thiến quá lắm lời mà nhân tề thì đang cần sự yên tĩnh để nghỉ ngơi, cho nên Đông Hiền liền bế cô đi ra ngoài. Còn nhân tề khi nhìn Song Kiều đang lau nước mắt anh lại cảm thấy bồi hồi xuyến xao, nhớ lại khoảnh khắc môi chạm môi với cô ấy. Một lúc sau Song Kiều trở về nhà vào bếp nấu canh sườn, thì ra là để cô đem đến bệnh viện cho nhân tề. Khi cô tới bệnh viện thì nghe thấy có người đang lớn tiếng ở bên trong, thì ra đó là nhân tề đang bị ông nội mắng. Đến khi ông rời khỏi phòng bệnh thì cô mới đem canh vào cho nhân tề. Khi anh nhìn thấy cô thì anh lại có cảm giác như đang ở trên mây. Cô cũng ngại ngùng đưa canh cho anh rồi bỏ đi luôn. Mãi đến tối anh mới mở canh sườn ra húp một hơi là hết sạch. Hình ảnh của Song Kiều lại hiện lên trong đầu anh rồi. Sau đó anh liền gọi điện cho chuyên gia tâm lý của mình để hỏi rằng người mắc bệnh như anh có khi nào gặp ai đặc biệt rồi miễn nhiễm không. Không ngờ người chuyên gia tâm lý đó của anh lại là Lục Hiển. Khi Lục Hiển nghe nhân tề nói rằng mình đã tiếp xúc môi chạm môi với người đặc biệt đó thì không cảm thấy ghê tởm chút nào, dường như với người đó thì được miễn nhiễm. Nghe vậy Lục Hiển cũng dần cảm thấy khó chịu, bởi vì anh đang thích Song Kiều. Bởi vì anh cũng biết thừa người đặc biệt đó của nhân tề là cô ấy. Vậy nên Lục Hiển đã cố tình khuyên nhân tề phải bảo trì khoảng cách với người đặc biệt đó. Lục Hiển còn nói nếu như anh cứ tiếp xúc gần người đặc biệt đó hơn thì sẽ khiến cho tình trạng của anh càng nghiêm trọng. Ngày hôm sau nhân tề đang làm dự án tại bệnh viện cùng vài người thì Song Kiều lại đến đưa thức ăn cho anh. Một lúc sau cô đứng ở bên ngoài thì được biết nhân tề đang có một dự án lớn. Anh đã bỏ rất nhiều công sức đã hơn nửa năm nay rồi, bây giờ anh lại bị thương phải nằm viện, mà còn nhiều công ty khác cũng đang muốn giành dự án này. Vậy là Song Kiều quyết định cùng mọi người cố gắng giúp nhân tề lấy lại dự án. Cả 4 người đồng thuận làm việc xuyên ngày xuyên đêm. Khi đến ngày cả 4 người cùng nhau tới hội đồng thuyết trình, đột nhiên có một người lại bị đau bụng phải đi vệ sinh ngay lập tức. Còn Đông Hiền khi phát hiện thông tin của anh có tiền án cho nên anh không được đi vào trong. Cuối cùng nhiệm vụ cao cả chỉ còn lại Song Kiều phụ trách. Thật sự là cô cảm thấy rất hồi hộp và lo lắng. Trong lúc cô đang đứng trước các nhà thầu lớn thuyết trình thì chân tay cứ run lẩy bẩy, miệng thì ấp úng chỉ nói được vài ba câu. May sao đột nhiên có nhân tề xuất hiện. Sau đó thì buổi thuyết trình dự án của anh rất thành công cùng với sự hỗ trợ của Song Kiều. Đến khi hai người ra về thì thang máy lại không hoạt động, vậy nên hai người phải đi bằng cầu thang bộ. Vừa vào đây thì đột nhiên có người hất xô nước cô nàng đã lấy thân mình để bảo vệ nhân tề nên khiến người cô bị ướt hết. Anh liền cởi áo vest của mình ra để khoác lên người cô. Khi ngồi trên xe thì anh lại không sợ vi khuẩn mà giúp cô lấy những thứ bẩn đang dính ở trên đầu cô. Anh còn nhẹ nhàng lấy khăn lau tóc cho cô ấy. Đến lúc đưa cô về tới nhà thì Lục Hiển lại bức xúc với nhân tề. Buổi chiều Lục Hiển đang ở trong nhà chăm sóc cho Song Kiều thì nhân tề lại tới đây. Anh đem tận tình chu đáo đem cho cô một chiếc váy mới và cả mặt nạ để tốt cho da của cô.
Sau đó Lục Hiển lại tỏ thái độ với Nhân Tề. Hai chàng trai lúc này đúng kiểu cô ấy đã là của mình thì đếch nhường. Một lúc sau cô đi về phòng bỏ chiếc váy ra ngắm nhìn rất vui vẻ. Đã vậy cô còn được đọc tấm thiệp mà Nhân Tề đã viết lại cho cô. Sáng hôm sau cô mặc chiếc váy đó ra khỏi nhà thì được Lục Hiển khen em mặc chiếc váy này rất xinh đẹp. Có điều khi cô nói chiếc váy này là do Nhân Tề tặng thì Lục Hiển lại thay đổi sắc mặt. Đến khi cô tới công ty mọi người ai nấy cũng bất ngờ khi cô mặc chiếc váy xinh xắn đến vậy, mà cô cũng liền đưa trả cho Nhân Tề chiếc áo vest ngày hôm qua. Đặc biệt hôm nay anh cũng khen cô mặc chiếc váy rất hợp. Tự dưng anh lại đi gần tới sát người cô như thể sắp hôn cô đến nơi thì ra là trên cổ cô có một sợi chỉ. Có vậy thôi mà anh cũng làm quá cô ấy cũng đến xấu hổ vì anh. Buổi trưa Đông Hiền đem canh tới cho anh thì anh lại chê mùi canh này khó chịu. Nó không giống như của Song Kiều nấu, mà rõ ràng đây là món canh mà Đông Hiền mua từ cửa hàng bán ngon nhất rồi. Vậy là Đông Hiền lại đem nó đi bỏ. Sau đó Nhân Tề phải rón rén đi xuống quầy nước, mục đích là để anh chó đổi chiếc cốc của Song Kiều. Đúng lúc cô đi ra khiến cho anh giật cả nảy mà cô cũng cảm thấy lạ khi cầm chiếc cốc. Dù sao thì anh vẫn thành công chó đổi chiếc cốc đó. Tan làm Song Kiều liền đi tới mộ của mẹ cùng chiếc bánh kem, bởi vì ngày hôm nay chính là sinh nhật của mẹ cô. Song Kiều ngồi cạnh mộ mẹ nói rất nhiều điều nó liên quan tới Tuấn Kiệt. Lúc này cậu em trai cũng đang đứng nghe, cậu nghe xong cũng càng cảm thấy thương chị mình hơn, nhưng cậu lại không dám đi ra cùng chị. Buổi tối cô đang ở nhà nấu ăn cùng bố thì đột nhiên lại chạy ra ngoài. Thì ra là cô tới công ty gặp chú Kim, cô nói rằng mình biết dọn nhà cho vận động viên đó rồi. Nhà Lý Siêu bừa bộn vì anh ấy khó di chuyển. Tự dưng cô lại nói với chú Kim là cháu rất thích giám đốc Cố. Đúng lúc anh đang đi từ trên cầu thang xuống nhưng là thích giám đốc Cố trả lương, còn anh giai kia lại tưởng bở. Anh đi lên phòng bối rối đi qua đi lại bởi vì tưởng rằng Song Kiều thích mình thật. Anh còn bỏ chiếc cốc của cô ấy ra uống thử xem có bị làm sao không. Đúng là anh có miễn nhiễm với Song Kiều thật. Ngày hôm sau Song Kiều đang dọn dẹp phòng cho Nhân Tề thì đột nhiên Đông Hiền đi vào. Đúng lúc cô đang ở dưới gầm bàn nên hai người kia không biết rằng cô đang ở đây. Đông Hiền khẳng định là Nhân Tề đang thích Song Kiều, vậy mà anh cứ chối. Trong cuộc trò chuyện của hai người, Nhân Tề đã vô tình nói câu xúc phạm đến danh dự phẩm chất của Song Kiều. Điều đó đã khiến cô tổn thương về cả mặt tinh thần và cảm xúc. Thế nên cô đã không nhịn được mà đứng dậy. Hai người đàn ông giật nảy cả mình, cô bước ra vừa khóc vừa nói những câu rất thấm với anh. Hai người đàn ông đứng yên không biết nói gì với cô. Khi cô trở về nhà thì bất ngờ được mọi người bắn pháo chúc mừng. Thật ra thì là chúc mừng kỳ thi của Tuấn Kiệt kết thúc, nhưng cả nhà không ngờ hôm nay cô lại về sớm như vậy. 5 phút sau thì Tuấn Kiệt mới trở về. Ngồi trong bàn ăn Song Kiều cứ buồn bã nhớ lại khi nãy cô bị giám đốc Tố khiến mình tổn thương. Còn Nhân Tề lúc này cũng đang bị chạnh lòng bởi những lời nói của Song Kiều. Ngày hôm sau Song Kiều quyết tâm tới công ty dạy cho Nhân Tề một bài học. Trong lúc đang họp anh định lấy chiếc khăn trong người ra lau thì đột nhiên nó lại biến thành chiếc tất thối. Tất cả mọi người trong phòng đều hoảng hốt nhưng chỉ có cô nàng Song Kiều là mãn nguyện. Tiếp theo cô đã xịt hết chai mùi hôi vào phòng thay đồ của anh khiến cho anh bị tra tấn lỗ mũi. Còn trong lúc anh đi gặp đối tác làm ăn, anh định lấy danh thiếp đưa cho đối tác thì toàn là những chiếc thẻ hoạt hình. Anh biết thừa là do Song Kiều gây ra rồi nhưng lại không làm gì được. Buổi tối cô mời Đông Hiền đi ăn lẩu mà không mời Nhân Tề. Trong bữa ăn toàn là những đồng nghiệp của cô mà cô thì uống bia liên tục. Cô cũng toàn nhắc đến tên Nhân Tề, hiện giờ anh đang ngồi ở nhà cũng bị hắt hơi. Buổi tối ngày hôm sau anh giai Nhân Tề còn âm thầm mua loại nước mà Song Kiều thích uống. Anh còn để chai nước đó trên bàn làm việc của Song Kiều. Một lúc sau cô ấy cũng mua riêng để trên bàn của anh. Một lúc sau cả hai người lại cầm chai nước đó đi gặp nhau, bởi vì hai người tưởng rằng cho đi bị trả lại, nhưng cuối cùng cả hai lại cầm chai nước đó trên tay mỉm cười e thẹn. Về sau cô còn bỏ đồ ăn ra đút cho anh ấy, trong lòng anh cảm thấy rất vui sướng. Cả hai lại cùng nhau bàn về công việc, về vấn đề mà cậu thanh niên vận động không cho Song Kiều vào nhà dọn dẹp. Ngày hôm sau Song Kiều tới nhà anh Lý dọn dẹp, anh ta vẫn tức giận với Song Kiều, nhưng độ mặt dày của cô đã khiến cho anh chấp nhận để cho cô dọn. Trong nhà anh thật đúng là bừa bộn như ngoài bãi rác. Chẳng bao lâu anh cũng bị Song Kiều thuyết phục dọn dẹp lại nhà. Buổi tối Song Kiều vẫn làm việc ở công ty, mà bây giờ trong công ty chỉ còn mình anh giám đốc và cô nhân viên. Bởi vì trong công ty đang mất điện cho nên anh định là mang đến thắp sáng cho Song Kiều làm việc. Có điều mất điện rồi thì cô cũng đâu thể dùng được máy tính, thế nên cô cũng phải đi về rồi. Ngày hôm sau Nhân Tề nổi hứng đi ra trạm xe buýt chỉ để đợi Song Kiều. Tự dưng anh nhớ lời mà cô nói là cô hay đi xe đạp, thế nên hiện giờ mọi người lấy hết chỉ còn 2 chiếc xe. Anh liền đi ra giữ lại một chiếc, không cho ai lấy, ai đến anh đều bảo rằng mình đã quét mã rồi. Anh còn tận tình lau chiếc yên xe thật sạch. Có điều khi Song Kiều đi ra thì lại lấy chiếc xe của em trai để đi. Anh đứng ngơ ngác nhìn cô bởi vì anh không biết đi xe đạp. Và anh cũng nói với cô là xe ô tô của anh đang bị hỏng, vậy nên cô đã đèo anh tới công ty. Thế nhưng khi hai người tới công ty thì Đông Hiền cũng lái xe tới. Lúc này mới biết là xe của Nhân Tề không bị hỏng, đó chỉ là cái cớ để anh được đi cùng Song Kiều thôi. Trong lúc cô tới cửa hàng tiện lợi mua nước thì được nhân viên ở đây nói rằng hôm nay tiệm có khuyến mại không lấy tiền của Song Kiều. Cô nhân viên ở đây còn ngưỡng mộ nói cô là có bạn trai thật là tốt. Thì ra lúc trước đó Nhân Tề đã tới đây mua hẳn một két nước để trữ ở đây. Anh còn đưa cô nhân viên xem hình ảnh của Song Kiều để có ý khi cô ấy đến mua thì không phải thanh toán tiền. Buổi tối ngày hôm sau Song Kiều tới quán karaoke để tìm kiếm giám đốc Lâm, bởi vì ông không hợp tác dự án của Nhân Tề mà Mark Lưu thì đang ngồi cạnh ông ta mời rượu. Giám đốc đang bị lừa mà ông ta lại không hề hay biết. Sau đó Mark Lưu liền đi ra đẩy vào người Song Kiều. Đột nhiên anh giai Nhân Tề xuất hiện đẩy Mark Lưu ngã xuống sàn.
và anh cũng liền dắt tay Song Kiều đi ra ngoài. Khi ở ngoài đường có một chiếc xe tải đi ngang qua, cô sợ những tia nước sẽ bắn vào người anh cho nên cô đã quay người ra che chắn cho Nhân Tề. Khoảnh khắc này đã khiến cho anh rung động. Sau đó anh còn được về nhà Song Kiều. Tới đây anh lại phải đối đầu với Lục Hiển. Trong bữa ăn, Song Kiều vẫn tận tình chu đáo lau sạch đồ cho Nhân Tề dùng và gắp riêng thức ăn cho anh ấy. Sau khi ăn xong, anh cứ bồn chồn khi thấy Lục Hiển đứng rửa bát cùng Song Kiều, còn anh thì không dám động chân động tay làm mấy việc đó. Một hồi sau, hai chàng trai đứng ở bên ngoài nhà Song Kiều. Lục Hiển đã tự đính chính anh chính là bác sĩ tâm lý của Nhân Tề. Lục Hiển nói rằng triệu chứng của Nhân Tề ngày càng tệ. Nhân Tề không thể tin rằng anh ta lại chính là bác sĩ tâm lý riêng của mình. Lục Hiển cứ luôn cảnh cáo Nhân Tề không được lại gần và gây tổn thương gì đến Song Kiều. Ngày hôm sau, Nhân Tề cứ buồn bã lo toan về công việc. Hiện giờ anh cũng đang bị bàn tán xôn xao ở trên mạng. Song Kiều cũng cảm thấy vô cùng lo lắng cho anh. Buổi tối, Song Kiều vẫn đứng ở trong công ty chỉ để quay lại video nói chuyện về cố Nhân Tề. Cô đính chính lại anh là một người rất tốt. Cô nói trước đây có vài chuyện không vui đều là lỗi của cô, nhưng giám đốc Cố đều không chấp nhặt. Đúng lúc anh giai kia cũng đi ngang qua nhìn thấy cô đang bảo vệ anh như vậy nên anh cảm thấy rất vui. Sau đó anh cũng không thể kìm được nên anh đã đi ra hôn cô một cái. Khi anh rời đi, cô vẫn đứng ngẩn ngơ nhìn. Ngày hôm sau, Nhân Tề ngồi nghe Đông Hiền bàn về công việc thì trong đầu anh chỉ nhớ đến lúc hôn Song Kiều. Anh cứ mỉm cười một mình nên Đông Hiền lại tưởng anh bị làm sao. Lúc này cô đang ở trong phòng thí nghiệm cùng đồng nghiệp. Cô cũng chỉ nhô đến cảnh được Nhân Tề hôn vậy nên chân tay cũng chẳng làm được việc gì. Cô làm rơi vỡ ống thí nghiệm mà còn đi đâm vào tường. Một lúc sau, cô quyết định chạy vào hỏi giám đốc tại sao hôm qua lại hôn cô. Anh chỉ trả lời là vì anh không ghét cô. Đúng lúc Đông Hiền đi vào, cô liền chỉ tay vào Đông Hiền hỏi anh có ghét Đông Hiền không và tại sao lại không hôn Đông Hiền. Đông Hiền cũng hoang mang chẳng hiểu là chuyện gì. Buổi tối, Nhân Tề ngồi ở nhà ăn cơm vẫn cứ nhớ tới Song Kiều. Ngày hôm sau, Song Kiều vừa tới công ty đã được đồng nghiệp khen hôm nay cô có chiếc kẹp tóc rất xinh. Anh đồng nghiệp đó cũng thông báo với cô rằng hôm nay giám đốc không có ở đây. Một lúc sau, chú Kim đi tới giao cho cô một nhiệm vụ thì ra là kêu cô tới nhà giám đốc Cố dọn dẹp. Được nghe chú Kim nói robot dọn dẹp của anh ấy bị hỏng nên anh đã đích thân gọi Song Kiều tới dọn. Khi cô tới nhà Nhân Tề thì liền dọn dẹp rất sạch sẽ, mặc dù là nhà anh cũng chẳng bị bẩn chút nào. Trong lúc cô đang đứng cầm xem ảnh của Nhân Tề chụp cùng mẹ thì anh liền xuất hiện. Anh đã khiến cho cô suýt chút nữa thì bị ngã ngửa ra đằng sau. Anh cũng đã kịp đỡ cô nên mới không bị ngã. Cảm giác hiện giờ cô đứng cạnh anh cảm thấy rất áp lực. Lúc này cô đang đi vào nhà bếp để tìm miếng dán rửa chén. Anh liền hoảng hốt chạy ra ngăn chặn cô lại bởi vì trong tủ có chiếc cốc mà anh cầm của cô ấy. Cũng may là cô chưa nhìn thấy chiếc cốc đó mà anh lại vội vàng đưa cô đi ra ngoài nhắc cô về nghỉ ngơi sớm. Trên đường đi về, cô lại gặp Lục Hiển. Vừa hay trên tay anh cầm 2 hộp kem liền đưa cho cô một hộp. Cả hai người vừa đi dạo vừa nói chuyện thì bây giờ cô mới được biết Lục Hiển là bác sĩ tâm lý. Cô còn cứ tưởng anh chỉ là kẻ vô công dỗi nghề. Vì biết anh là bác sĩ tâm lý cho nên cô đã hỏi anh về chuyện một người con trai chủ động nắm tay và hôn một người con gái mà anh ta không thích không anh. Nghe xong cũng biết ra ngay cô đang nhắc người đó chính là Nhân Tề. Thế nhưng cô lại tự hỏi tự trả lời, còn Lục Hiển thì cũng chẳng biết nói sao. Lúc này Chu Nghiên đang đi ngoài đường thì tự dưng Tuấn Kiệt xuất hiện. Dù cô là bạn thân của chị gái anh thế nhưng hiện giờ anh đang tán tỉnh Chu Nghiên. Chu Nghiên cảm thấy vô cùng bối rối, có lẽ là cô cũng có thích Tuấn Kiệt nhưng lại chưa dám đón nhận tình cảm. Ngày hôm sau, mẹ Nhân Tề tới hẳn công ty để gặp anh. Bà đã đặt sẵn một cuộc hẹn ăn trưa của con trai với Thiến Thiến. Dường như điều này đã khiến cho Song Kiều đứng từ xa nghe được, nên cô đã tưởng rằng Nhân Tề đã thích một người khác từ trước rồi, trông vẻ mặt của cô buồn đi hẳn. Lúc này anh cũng đã đi ăn cùng Thiến Thiến, hai người họ cũng chỉ nói chuyện về công việc. Thật ra Thiến Thiến ngày trước cũng có thích anh thật và cô cũng đã giúp đỡ anh rất nhiều. Buổi chiều, Song Kiều đang đi bê đồ cùng Đông Hiền thì đột nhiên cô lại đánh rơi xuống sàn. Có điều hai người này hôm nay lạ lắm, họ chỉ bận tâm tới Nhân Tề và Thiến Thiến, bởi vì họ đang hiểu nhầm hai người kia rất tình cảm với nhau. Hôm nay còn đi ăn trưa cùng nhau, mà Nhân Tề cũng trùng hợp mặc bộ đồ màu xanh mà Thiến Thiến thích. Bởi vì Đông Hiền cũng có một tình cảm rất đặc biệt với Thiến Thiến nên anh cảm thấy như đang thất tình vậy. Một lúc sau, cô đang đứng ngoài công ty thì Lục Hiển đi tới. Anh đang cố tình che chắn người cô để bố không biết cô làm nhân viên ở đây, thế nhưng vẫn bị bố phát hiện ra cô. Sau đó cô phải giả bộ thân thiết với Lục Hiển để diễn một vở kịch khiến bố không tin là cô đang làm ở đây. Đúng lúc anh giai Nhân Tề đang đứng ở trên cầu thang hóng được, nhưng anh cũng lặng lẽ đi lên phòng làm việc. Lúc này Chu Nghiên đang đi theo dõi Tuấn Kiệt bởi vì cô nghi ngờ cậu ấy đã có bạn gái. Khi tới chỗ Tuấn Kiệt làm thì cô thấy cậu đang ngồi cười đùa với một cô gái khác rất vui vẻ. Đột nhiên cô lại nhận được cuộc điện thoại của ai đó, cho nên trong lúc cô nghe, Tuấn Kiệt đứng ở phía sau cô đợi cô nghe xong rồi mời vào uống nước. Về sau cô đọc được dòng chữ trên chiếc đĩa, cô cũng chẳng còn nghi ngờ gì Tuấn Kiệt nữa. Ở phía công ty, Song Kiều lại một lần nữa đi hỏi Nhân Tề về chuyện tại sao anh lại hôn mình. Thế nhưng anh cũng chẳng có câu trả lời rõ ràng nào với cô. Buổi tối cô về nhà than thở với Chu Nghiên về chuyện của giám đốc, đối với cô rất lạ lùng. Vậy mà anh lại chẳng có lời rõ ràng nào với cô, thật sự là khiến cho cô rất bức xúc. Đột nhiên cậu em trai đi vào để đưa hoa quả cho hai người, nhưng mục đích là để cậu vào ngắm Chu Nghiên. Vừa đặt mông xuống giường chưa được ấm chỗ thì cậu em đó liền bị Song Kiều đạp lăn xuống đất. Ngày hôm sau, Nhân Tề ngồi ở văn phòng thì được nghe chú Kim nói Song Kiều ngày hôm nay có đơn đi dọn từ sớm. Vậy mà bây giờ chưa rồi chú Kim gọi điện mà vẫn không thấy cô nghe. Đúng lúc anh đang xem tin tức thời sự dạo này có nhiều vụ hãm hại. Anh vì lo lắng cho Song Kiều thế nên anh liền gọi điện cho cô.
Nhưng anh chỉ nghe được từ đầu dây bên kia với giọng nói rất hốt hoảng của cô là tránh tôi ra, đừng lại gần. Vậy là anh lập tức lái xe đi tìm Song Kiều. Khi tới đây anh đã bất chấp mọi bụi bẩn vi khuẩn mà không chần chừ. Lúc này anh đang đứng ở ngoài cửa thì vẫn nghe giọng nói của Song Kiều đang hét lớn. Anh đã tự mình xông vào khiến tay anh quệt vào cửa. Vào đây anh mới biết là cô đang hát rap cùng anh nghệ sĩ hip hop, mà điện thoại cô cũng không biết tự ấn nghe của anh từ khi nào. Vậy là cô lại khiến cho anh một pha lo lắng vô tri. Trong lúc trên đường đi về cô thấy trên tay anh bị thương. Không bao lâu anh cũng tự mình dán băng cá nhân cho anh mà anh lại làm cho cô tức giận rời đi. Buổi tối Thiến Thiến buồn bã nên đã tới quán bar uống rượu. Về sau cô bị say khướt không thể tự về được. Nhưng bên cạnh cô vẫn còn một người đàn ông đang định dìu cô về. Tuy nhiên hắn ta chính là người đã chuốc rượu cô và định đưa cô đi xa. Đột nhiên Đông Hiền xuất hiện, anh đã ra tay với hắn ta vài cú đấm vào mặt. Định giở trò với người anh thích thì chỉ có nhiều đòn, sau đó anh cũng liền bế Thiến Thiến về nhà. Sáng hôm sau Đông Hiền tận tình chu đáo làm bữa sáng cho cô ấy mặc dù cô vẫn chưa dậy. Khi anh kéo chân cho cô thì khiến cho cô giật mình tỉnh dậy. Mới đầu cô còn tưởng anh đã làm gì cô cho nên anh liền bị cô đáp gối vào người. Được một hồi thì cô cũng định hình lại. Lúc này Song Kiều ở trong công ty thì được nghe tin từ đồng nghiệp. Được biết hiện giờ Nhân Tề đang bị đăng tin xấu trên mạng là tự ý xông vào người khác. Bởi vì chuyện lần trước giám đốc Cố hiểu lầm cô gặp nguy hiểm ở nhà khách hàng, giờ anh lại thành ra bị xuyên tạc. Song Kiều cũng bất lực chẳng biết phải làm sao. Buổi chiều trước khi cô tan ca thì được khách hàng tận tình tới đây để tặng cô một lá cờ. Vị khách hàng đó lại chính là người khó tính nhất cô từng gặp. Lần này anh tới đây là muốn giao toàn bộ công việc vệ sinh cho bên cô. Và cô cũng được nghe dạo gần đây tâm trạng anh đã ổn hơn rất nhiều, cho cô cũng vui mừng thay cho anh. Lúc này Nhân Tề thì đang ở trên phòng lo lắng về công việc. Một lúc sau anh đường đột đi tới gặp Song Kiều. Anh còn ôm cô một cái thật chặt khiến cho cô cảm thấy rất hoang mang. Bởi vì từ hôm nay cô cũng không còn làm ở công ty của anh nữa rồi. Anh còn nói lời chúc phúc cho cô và Lục Hiển. Cô cứ ngu ngơ khù khờ không giải thích lời nào với anh. Thì ra là cả hai người đều đang hiểu lầm nhau vì tưởng đối tượng đang có người hẹn hò rồi. Lúc này cô đành phải nói ra cho anh là cô chỉ giả vờ hẹn hò với Lục Hiển, là vì cô không muốn cho bố biết chuyện cô làm lao công. Thế nào những lời này cô bị bố nghe thấy, cô bị bố cầm chổi đuổi không thấy lối về. Ngày hôm sau ở công ty Nhân Tề có một cuộc họp rất quan trọng. Mọi người ai cũng đều vui mừng vì dự án lớn của anh được chọn làm đối tác rồi. Có điều khi anh đi tới chỗ bàn làm việc trước đây của Song Kiều, anh lại buồn bã và rất nhớ cô. Sau đó anh quyết định tới trước nhờ Song Kiều đợi cô nói chuyện. Vậy mà người anh gặp lại là Lục Hiển, hai người đàn ông đó lại đấu đá tranh giành nhau. Lục Hiển vẫn luôn là người cảnh cáo không cho Nhân Tề lại gần Song Kiều mặc dù anh chẳng có tư cách gì. Lúc này Song Kiều đang ngồi nói chuyện cùng mẹ Nhân Tề. Vì bà nghe nói hồi cô còn làm ở Clean First rất tốt, thế nên nay bà tận tình tới đây mời cô làm công việc dọn dẹp toàn thời gian ở nhà con trai bà. Mới đầu cô nàng rất e dè về việc nhận công việc này, và bà cũng hứa là người sẽ chống lưng cho cô. Nghe tới khúc sẽ được trả gấp 3 tiền lương là Song Kiều sáng mắt liền. Sau đó cô nhanh chóng về nhà chuẩn bị dọn vali để đi công tác bên nhà Nhân Tề. Vì Lục Hiển vẫn chưa biết cô làm gì thế nên anh đã rất tận tình tiễn đưa cô ra bắt xe. Trước khi đi anh còn tặng cho cô một món quà hình trái tim. Khi anh chạy đi mua gì đó cho cô thì cũng chẳng kịp, vì xe đến nhanh quá, chẳng bao lâu cô cũng đã tới nhà của Nhân Tề. Cô còn chưa kịp gõ cửa thì anh chàng đã ra mở sẵn cửa mời cô vào. Anh còn chu đáo rót nước cho cô uống. Sau đó thì anh bắt đầu đi phân tích những công việc mà cô cần làm. Một hồi sau cô còn được thay trên mình bộ trang phục màu tím mộng mơ do anh chọn. Trong lúc cô đang trong bếp nấu ăn thì anh cứ đi tìm hiểu về cách kiểm tra xem người khác có thích mình không. Sau đó cô đang cắt hành mà anh cứ đi loanh quanh bên cạnh cô. Anh khiến cho cô quên rằng bản thân đang dính hành nên đã đưa tay lên dụi mắt. Điều đó đã khiến cô cay hết cả mắt. Anh cũng nhẹ nhàng lau cho cô, mà tay cô lại không may hất tung đống hành tím vừa cắt xong lên đầu cả hai người, trông cũng có vẻ lãng mạn. Đã vậy anh còn cứ nhìn thẳng vào mắt đối phương để kiểm tra xem cô có phản ứng gì không. Bản thân cô chỉ sợ anh bị dính vi khuẩn sẽ ảnh hưởng tới tâm trạng của anh, sợ anh sẽ bị bệnh nặng hơn. Ngày hôm sau cả hai người còn đi siêu thị cùng nhau, cả hai đều mua một đống đồ. Và anh cũng âm thầm mua cho cô một đôi dép đi trong nhà. Trở về nhà cô liền đi đôi dép đó vào thì đột nhiên anh lại bắt cô đứng lại. Anh cứ nhìn chằm chằm vào đôi dép và không quên khử trùng. Sau đó anh nhắc nhở cô rất nhiều điều là trong nhà cái gì cũng phải ngăn nắp và không được để trên người cô bị dính bụi. Lúc này Đông Hiền thì đang đi xem phim cùng Thiến Thiến. Kết thúc bộ phim mà cô vẫn ngồi khóc lóc khiến cho anh không biết phải làm sao. Trở về nhà Nhân Tề anh còn chuẩn bị sẵn mấy đồ cho cô đi tắm để ở trên giường. Cô liền ôm lấy chiếc khăn tắm gửi nó một cách mãn nguyện. Sau khi cô tắm xong thì đúng lúc Đông Hiền tới đây. Anh ấy đã rất bất ngờ khi gặp cô ở đây, thế là anh lại phải vội chạy về để cho hai người có không gian riêng tư. Sáng hôm sau cô đang mơ mình đang tình tứ với Nhân Tề. Đột nhiên cô lại nhận được cuộc gọi từ bố và Lục Hiển. Cả hai người đều tưởng rằng cô đi công tác ở Bắc Kinh, thế nên đã hỏi han cô rất nhiều điều mà cô cũng không biết trả lời sao, liền tắt đi vội. Lúc này Lục Hiển đang xem dự báo thời tiết thì được biết ở Bắc Kinh sắp có bão đổ bộ vào. Anh vì lo lắng cho Song Kiều cho nên đã đích thân tới công ty vệ sinh để hỏi thông tin làm việc của Song Kiều. Tới đây thì anh được biết gần đây cô đã nghỉ việc rồi. Vậy mà anh cũng đoán ra được hiện giờ cô đang ở nhà Nhân Tề, cho nên anh đã nhanh chóng tới nhà của Nhân Tề. Không ngờ khi Lục Hiển tới đây thì anh lại ngỏ lời rằng anh muốn ở đây cùng hai người. Vậy thì anh mới giúp cô giấu chuyện với bố, và anh cũng lấy lý do ở lại đây với danh là bác sĩ tâm lý cũ của Nhân Tề. Sau đó họ còn làm bài kiểm tra với nhau.
Cuối cùng là những điều mà Lục Hiển nói đã thuyết phục được Song Kiều. Cũng chỉ vì cô muốn Nhân Tề phải chữa dứt điểm bệnh. Đến bữa ăn trưa là điều đầu tiên mà Lục Hiển muốn tra tấn Nhân Tề. Anh không được ngồi cạnh Song Kiều mà cũng gắp chung đĩa thức ăn cùng Lục Hiển. Về sau Nhân Tề phải cố cắn răng chịu đựng. Hai chàng trai thi nhau ăn đĩa thức ăn, Nhân Tề thì cứ khen ngon. Song Kiều nhìn hai người họ như vậy mà cảm thấy rất bất lực. Một lúc sau Song Kiều còn đem cháo tới cho anh ăn, trông anh có vẻ ăn rất ngon miệng, mà anh còn đòi ăn hết cả nồi. Cô cũng cảm thấy rất bất ngờ. Lúc này cô đang đứng rửa bát thì đột nhiên anh lại đi tới nắm lấy bàn tay của Song Kiều, mà anh còn nhìn thẳng vào mặt cô. Đột nhiên Lục Hiển lại đi tới, anh ta cố tình nắm chặt tay Nhân Tề để xem anh có bị triệu chứng gì không. Nhân Tề cay cú lắm nhưng không làm gì được. Buổi tối Song Kiều trở về phòng thì bất ngờ thấy kem dưỡng tay được đặt trên giường. Đó là món đồ mà Nhân Tề đã chu đáo chuẩn bị cho cô. Có điều anh lại ghi trên tờ giấy là trừ vào tiền lương của cô, làm cô tắt cả nắng. Sáng hôm sau Nhân Tề định đi tới công ty làm việc nhưng anh lại không yên tâm để cô ở nhà cùng Lục Hiển, cho nên anh lại quay xe nói rằng anh sẽ làm việc ở nhà. Trong lúc anh đang ngồi đọc sách thì thấy cảnh cô cùng Lục Hiển đứng ở trong bếp vo gạo rất gần gũi, thế nên anh cũng chẳng ngồi yên được một chỗ mà cũng vào bếp tranh giành với cô làm việc. Đột nhiên lúc này cô nhận được cuộc gọi từ Chu Nghiên nhờ tư vấn tình cảm, thế nên hai chàng trai đứng yên như cột để nghe cô nói chuyện. Buổi chiều cả hai chàng trai cũng lẽo đẽo theo sau Song Kiều đi siêu thị mua đồ. Dường như Nhân Tề cũng đang dần trở nên không còn mẫn cảm với mọi thứ xung quanh nữa rồi. Ngày hôm sau Nhân Tề đi làm về thì nghe thấy tiếng khóc thút thít, thì ra là Song Kiều đang ngồi co ro khóc lóc tủi thân vì nhớ mẹ. Anh cũng liền chạy tới an ủi cô. Sau đó cô còn ngồi tâm sự chuyện của mẹ mình cho anh nghe. Anh vô cùng xúc động và rất thương cô, anh cũng thổ lộ tình cảm của mình cho cô nghe. Thì đúng lúc Lục Hiển đang đứng ngoài cửa nghe lén. Thứ tình cảm của anh vẫn chưa khiến Song Kiều tin tưởng cho lắm. Sau cùng thì anh cũng nói hết những điều trong lòng mình cho cô nghe. Cả hai người cùng hôn nhau đắm đuối. Vậy là từ giờ cô đã bước vào chuyện yêu đương rồi. Đêm đêm cô nằm ở trên giường trằn trọc mãi chẳng ngủ được vì quá vui sướng. Sáng hôm sau anh giai Nhân Tề nhận được lời chúc từ Lục Hiển, chúc anh mau khỏi bệnh và nhắc anh phải chăm sóc tốt cho Song Kiều. Sau đó Nhân Tề đi ra kéo chăn cho cô. Cô lại tưởng rằng mình đang mơ, thế nên cô liền đưa tay lên véo má anh, mà miệng thì cứ lẩm bẩm. Đến khi anh véo lại má cô thì cô mới thức tỉnh. Sau đó hai người còn đứng đánh răng cùng nhau. Anh thấy cô đánh răng quá thô thiển, cho nên anh lại phải bắt tay cô dạy cho cách đánh như nào cho đúng. Xúc miệng xong cô còn được anh nhẹ nhàng lấy khăn lau miệng cho. Cô dường như cảm thấy như bản thân đang ở trên mây vậy, thế nên làm gì cũng hời hợt không tập trung. Sau đó cả hai người cùng nhau đi sắp đồ cho anh để anh đi tập luyện mẫn cảm. Anh chỉ đi có một ngày mà chuẩn bị cái vali như đi hẳn một tuần vậy. Một lúc sau tự dưng cô thấy trong tủ có quyển ghi chép của anh giai Nhân Tề, trong đó là anh đã ghi ra những cách khiến tình yêu trở nên ngọt ngào. Vậy nên cô rất có hứng thú khi đọc quyển sách này của anh. Anh vì xấu hổ nên đã nhanh chóng giành lại quyển sách đó. Khi ở trên xe anh giai vừa mở nhạc lên khiến cho cô giật nảy cả mình vì âm lượng quá to. Không bao lâu sau hai người tạm dừng chân tại một nơi với phong cảnh rất thiên nhiên thoáng mát. Cả hai phải ngồi ở cốp xe để ăn, lần đầu tiên trong đời mà anh ăn đồ ăn nhanh như vậy. Anh cũng phải lấy hết dũng khí của mình để ăn được nó. Buổi tối cả hai người cùng nhau tới khách sạn để ở qua đêm. Khi mới vào phòng khách sạn ở đây anh liền lấy đồ nghề ra vệ sinh lại nơi này. Có điều là còn nhà vệ sinh ở đây anh không thể ở lại được. Anh cũng đứng nói chuyện cùng nhân viên muốn đổi phòng khác hoặc xử lý luôn nhà vệ sinh cho anh. Cô nhân viên đó nói phòng của khách sạn đạt tiêu chuẩn vệ sinh 5 sao của quốc gia, nước sát khuẩn cũng đạt chuẩn vệ sinh quốc gia nên cũng chẳng còn cách khác giúp anh hơn nữa. Đột nhiên Song Kiều tới đưa anh tới phòng của mình. Cô đã chu đáo dọn dẹp sạch sẽ và sát khuẩn hết cả căn phòng này rồi, vậy là anh cũng yên tâm ở trong đây. Một lúc sau cả hai người ngồi xem phim cùng nhau thì anh cứ khóc lóc sợ hãi, còn cô thì như chẳng có cảm xúc gì cả. Về sau anh quay ra thì cô đã lăn ra ngủ từ khi nào không hay, anh hôn lên trán cô khiến cho cô lại tỉnh dậy. Cả hai người lại hôn nhau đắm đuối. Sáng hôm sau cô tỉnh giấc thì đã thấy anh đang nằm ngắm nhìn mình. Mới sáng sớm mà anh đã rót mật vào tay cô khiến cho cô cảm thấy rất hạnh phúc. Trước khi ra ngoài đi chơi cả hai người còn mặc áo đôi với nhau. Điểm đến đầu tiên là cả hai cùng nhau đi tham quan ở Thủy Cung. Ở nơi đây cả hai người cũng không ít chụp lại những tấm hình làm kỷ niệm. Chưa được bao lâu hai người họ lại hôn nhau đắm đuối. Đi chơi cả ngày đến tối thì cả hai người cũng trở về nhà. Vừa vào tới nhà bất ngờ thấy mẹ Nhân Tề ở đây, điều đó khiến cho cô sợ gần chết. Thực tế thì hiện tại mẹ Nhân Tề lại cảm thấy vui mừng khi hai người hẹn hò với nhau, bà còn rất quý Song Kiều. Ngày hôm sau những hình ảnh mà Nhân Tề đi hẹn hò cùng Song Kiều cũng đã tới tay ông nội. Hiện giờ ông đang tức giận nói chuyện cùng mẹ Nhân Tề. Bà hết sức bênh chuyện tình cảm của con trai mình. Sau đó ông cũng tới nhà Nhân Tề một chuyến, vẻ mặt của ông trông rất cục xúc và khó tính. Trong lúc ông đang ngồi nói chuyện cùng Nhân Tề, ông đã ngăn cấm cháu trai mình không được quen Song Kiều, bởi vì bản thân ông không thích cháu trai mình kết hôn với cô nhân viên. Ông sợ rằng điều này sẽ rất mất mặt cho dòng họ nhà Cố. Nói một hồi thì ông cũng rời đi. Nhân Tề lúc này cảm thấy rất áp lực từ ông. Từ bé tới giờ anh đã không bao giờ được tự làm theo ý mình. Đến bây giờ cả chuyện tình cảm cũng bị ông quản lý. Song Kiều đi ra an ủi thì anh lại không cần mà buồn bã đi vào phòng. Về sau cô quyết định đi về nhà với bố. Trước khi về cô cũng không quên để lại lời nhắn cho anh trước cửa phòng. Ngày hôm sau anh giai Nhân Tề đem hẳn bó hoa tới gần nhà Song Kiều, cô vừa gặp liền cảm thấy rất vui vẻ. Cô cũng vội chạy đến ông anh rất nhanh, sau đó cô cũng trở lại công ty của anh để làm việc. Ở công ty Song Kiều lên phòng Nhân Tề bàn chuyện.
Hai cái người này có tí tình yêu vào khác hẳn nói chuyện thôi mà cũng nắm tay nhau rất tình cảm. Mục đích Song Kiều lên đây là nhắc Nhân Tề không nên công khai mối quan hệ giữa cô và anh vội. Lúc đầu thì Nhân Tề còn không đồng ý, nhưng với tài thuyết phục cùng cái ôm tặng kèm thì anh cũng ô sờ kê ngay. Tan làm Song Kiều về nhà thì đã thấy Sáu Hiển đứng rửa rau. Thấy cô về anh liền có ý định té nhưng ông bô Song Kiều đi ra nói vài lời, khiến cho Lục Hiển cũng phải ở lại nhặt đỗ tiếp. Ngồi cùng Song Kiều mà Lục Hiển cứ hỏi dò cô xem dạo này Nhân Tề như thế nào. Thế nhưng cô chỉ nói đúng một câu ngắn gọn đó là ổn. Sáng hôm sau Song Kiều vừa đến công ty thì gặp Thiến Thiến đang lúi húi nhòm ngó xe của Nhân Tề. Thế nhưng cô không hỏi gì mà chỉ chào đúng một câu. Thế là Thiến Thiến cũng ra bắt chuyện với Song Kiều thì được biết dạo này Đông Hiền không đi làm. Thế là Thiến Thiến liền chạy đi tìm Đông Hiền ngay. Cô còn nhắn cho anh mấy nghìn tin nhắn, sau đó thì hai cái người này cũng gặp được nhau. Cả hai đều đúng hình khi nhìn thấy nhau, hai người này chỉ vì tình cờ gặp nhau thôi mà cả hai xảy ra mối lương duyên không bao giờ tách. Thấy Thiến Thiến đến tìm thì Đông Hiền cũng chạy ra rồi ôm cô. Từ đó anh cũng nói ra lời tỏ tình chân thành nhất dành cho Thiến Thiến. Cô thì cũng không có lời từ chối nào nên Đông Hiền cũng đơm cho cô một phát hôn môi thật sâu đắm. Còn Song Kiều cùng Nhân Tề thì đi siêu thị mua sắm vài thứ đồ lặt vặt. Khi đi về nhà Song Kiều cô còn không quên tặng anh trai một nụ hôn gió. Thằng em trong quán thấy thế thì chạy ra hỏi Song Kiều xem có phải chị đang hẹn hò cùng Nhân Tề không. Thì cô cũng nói ý nhưng thằng em này đần không hiểu cái gì. Hôm sau đi làm Nhân Tề còn quan tâm mang chai nước mà Song Kiều thích ra cho cô uống. Hai người đứng cách nhau có mấy mét tình yêu thôi mà cũng phải nhắn tin cho nhau mới được. Sau đó thì Song Kiều cũng đến nhà khách hàng để dọn dẹp tiếp. Lần này đến nhà cô Vương nhưng khi gặp thì cô có vẻ không hài lòng với dịch vụ của công ty. Cũng bởi lần trước mấy người kia đến dọn mà nhà cửa vẫn không khá lên được chút nào. Chưa biết Song Kiều đã dọn chưa nhưng chỉ thấy cô đang buôn dưa lê bán dưa hấu với cô Vương là nhanh. Buổi chiều về cô lại đi dạo chơi đùa cùng Nhân Tề. Hình ảnh hai người thân thiết đã được Lục Hiển trong nhà thấy được. Anh cũng có chút chạnh lòng khi thấy hai người có một tình yêu siêu to khổng lồ. Hai cái người kia thì vẫn không biết Lục Hiển đứng sau nhìn nên còn hôn nhau tình cảm. Một người đứng trên dây đu, một người đứng dưới môi chạm môi thì còn gì bằng. Ngày hôm sau cặp đôi Đông Hiền và Thiến Thiến đi hẹn hò trong phòng gym. Còn Song Kiều cùng Nhân Tề thì đi đu đưa ở Hạ Long Park. Hai người cùng chơi trò cưỡi ngựa nhấp nhô rất vui vẻ. Nhưng bên cặp kia có vẻ bạo hơn thì hai người tập đấm bốc, nhưng không quên hôn nhau để tiếp thêm phần động lực. Ở công viên Kỷ Jura thì Song Kiều cùng Nhân Tề nhạt hơn. Hai người đi gắp gấu nhưng méo được con nào trong khi đôi bên cạnh họ gắp được con gấu to đùng. Bên cặp Song Tề nhạt nhẽo thế nào thì cặp Hiền Thiến thì ngược lại. Hai người họ rất tình cảm với nhau, khi thấy bạn gái bị chụp trộm Đông Hiền còn đi ra nhờ người ta xóa ảnh. Đã thế anh còn ra bế Thiến Thiến đi lánh nạn khi thấy cô bị đám fan bao quanh. Thôi thì phải quay về bên cặp đôi nhân vật chính Song Kiều và Nhân Tề. Hai người họ chơi chán rồi thì giờ lại quay ra ngồi nói chuyện với nhau. Hai cái người này mới biết yêu hay sao mà nói chuyện gì cũng nhạt nhẽo hết. Nhìn thấy đứa trẻ con thôi mà cũng ngồi buôn hết mấy tiếng. Buổi tối Song Kiều đi ăn cùng mấy người bạn. Khi thấy cô làm trong công ty của Nhân Tề thì mấy cái đài FM chạy bằng cơm này liền tớn hết lên hỏi Song Kiều vài vấn đề về Nhân Tề. Ngồi ăn thì có anh bạn say từ Éo bao giờ đi ra mời rượu Trung Nghiên. Cô thì cũng sẵn lòng uống một ly nhưng anh kia lại bắt uống thêm. Thế nên em trai Song Kiều liền đứng ra ủng hộ. Khi ngồi xuống bàn cậu em trai còn tuyên bố anh là bạn trai của Trung Nghiên, khiến cho Song Kiều ngồi đó ngớ ngẩn luôn. Bây giờ trong bữa ăn thì Song Kiều chưa xử phải. Đến khi ra ngoài cửa thì cô mới bắt đầu bước vào vòng hỏi cung em trai và Trung Nghiên. Nhưng cậu em trai vẫn cố tỏ ra là mình không yêu Trung Nghiên mà chỉ là bạn. Em trai và Trung Nghiên nói kiểu gì mà Song Kiều lại tin sái cổ được mới hay. Chuyển sang một diễn biến khác, có hai tên nhìn mặt đã thấy thâm độc. Hai người này lên kế hoạch tung tin đồn Đông Hiền bị dính tiền án tiền sự lên, để cho cư dân mạng ăn một cú sốc đầu đời. Thế là ngay sáng hôm sau Đông Hiền đi làm thì nghe được tin này từ các đài phát thanh chạy bằng cơm trong công ty. Anh mở điện thoại ra thì cũng biết được anh đang bị tung tin đồn không hay lên trên mạng. Đang định đi tìm con cờ hó nào làm trò này để cho họ biết cái giá phải trả thì Nhân Tề đi ra ngăn cản lại. Anh đây cũng chỉ lo sợ cho người yêu vì cô là người nổi tiếng, nên tin này sẽ làm ảnh hưởng đến cô và công ty rất nhiều. Đúng là như vậy, khi Thiến Thiến bây giờ đang bị chủ tịch mắng cho sấp mặt, Đông Hiền cũng đi đến và nghe thấy được những lời mắng mỏ này, anh thì cũng cay lắm. Nhưng vị trí của anh bây giờ không thể bật được nên cũng lặng lẽ ra về. Chuyển cảnh tại nghĩa trang nơi mà mẹ Song Kiều yên nghỉ. Lục Hiển tới đây thăm người mẹ quá cố của Song Kiều, anh cũng gửi gắm đôi lời với cô. Song Kiều cũng cầm hoa đi đến rồi nghe được những lời anh nói. Hai người cùng đi dạo rồi Lục Hiển liền kể cho Song Kiều nghe về sự việc mười mấy năm về trước khi mẹ Song Kiều còn sống. Hồi đó là khi anh đang vào thế khó, bị quân địch vây xung quanh bốn phương tám hướng. Thế nhưng may mà có mẹ của Song Kiều đi ra rồi giải vây cho anh. Đó cũng là món nợ mà Lục Hiển muốn trả cho mẹ Song Kiều. Cho nên bây giờ anh hay bảo vệ Song Kiều là như vậy. Lục Hiển cũng nói là anh thích cô nhưng mà Song Kiều lại phản ứng khác, khi cô chỉ coi anh như là một người bạn. Câu nói cay đắng nhất mà ai đó trong những người đang xem ở đây cùng từng trải nghiệm một lần. Ở bên công ty Nhân Tề gặp tay sai của Khương Văn Trì, anh cũng có chút lời đe dọa đến tên kia khiến cho sắc mặt của anh ta tái như bò vắt chanh. Về phòng thì anh bắt gặp Song Kiều ở đây từ bao giờ. Cô cũng kể cho anh hành trình hôm nay của cô đi đâu rồi hai người lại ôm nhau tình cảm thắm thiết. Tối đó ở nhà Đông Hiền anh bắt đầu hành trình tập luyện trở thành sát thủ để đi trả thù. Thế nhưng thù chưa trả được thì Thiến Thiến gọi đến cùng với 25 cuộc gọi nhỡ. Không những thế cô còn đến tận nhà anh để gọi. Cô nói nhiều đến nỗi hàng xóm phải mở cửa ra chửi cho một trận. Thế nhưng Đông Hiền trong nhà vẫn mặc kệ mà không đi ra mở cửa.
Còn Song Kiều cùng Nhân Tề thì vui hơn nhiều, hai người họ còn đi ăn lẩu cùng nhau. Không những vậy, Song Kiều còn dạy anh làm nước chấm thần thánh. Nhân Tề thì vẫn chưa thích nghi được với mấy món đồ ăn như thế này, cho nên anh ăn cảm thấy rất chi là ngon. Thấy cay quá, Song Kiều định đi lấy sữa cho anh uống, nhưng Nhân Tề đã xử lý vị cay bằng một cái hôn môi. Thế là anh cũng không thấy cay nữa mà còn sướng nhức người. Ngày hôm sau ở công ty mở ra một cuộc họp đề cử ra một người lên làm phó phòng. Thế này mà cái tên Thị Song Kiều lại được đề bạt lên làm. Cô thì cũng hơi sốc nhưng trong lòng lại vui muốn chớt. Thế là sau khi kết thúc cuộc họp, Song Kiều liền chạy vào hỏi Nhân Tề xem sao. Anh thì cũng không vòng vo mà nói đây là ý kiến của chú Kim, nên Song Kiều phải cố gắng phải đảm nhiệm chức vụ phó phòng cho đến nơi đến chốn. Vì vui mừng quá nên Song Kiều đã rủ Chu Nghiên đi ăn cùng. Thế nhưng cô đâu biết Chu Nghiên cùng em trai mình đang có hẹn. Thế là cả ba người đều ăn tại một nhà hàng. Ngay sau khi đặt mông xuống ghế thì nhân viên ở đây đã đi ra đánh đàn và tặng hoa cho Song Kiều. Cô thì cứ nghĩ hai người kia biết mình được lên chức nên mới tổ chức ăn mừng. Trong tâm trí hai người kia cũng cay cú lắm, vì những cái này đều là màn tỏ tình của em trai Song Kiều dành cho Chu Nghiên. Thế nhưng cả hai cũng phải giả vờ theo không thì toang hết. Đã thế trong bữa ăn, Song Kiều còn đơm hết những món mà hai người kia đang định ăn chung cùng nhau. Thế nhưng không giấu được bao lâu thì Song Kiều cũng biết hai người đang yêu nhau. Cô thì cũng dễ dãi thôi nên cũng cho hai người tiến tới với nhau, nhưng cũng không quên đe dọa thằng em trai một chút. Trở về công ty, Song Kiều làm việc đến tận tối muộn. Nhân Tề đi tới thấy vậy liền bắt cô dừng việc rồi dắt Song Kiều ra Vinmart làm tí rau tí bún. Ở đây cũng là 66B Nguyễn Sĩ Sách, hai người còn tình cảm đút bánh cho nhau ăn. Sáng đi làm thì còn ôm ấp nhau trông ngứa hết cả mắt. Cả hai đang định hôn gió thì ở đâu ra anh nhân viên xuất hiện. Thế là hai người ăn quả bất ngờ kèm theo độ ngại 1 tỷ%. Đã thế anh thanh niên kia còn đi ra tả lại với cậu bạn. Hơn thế nữa còn tả chi tiết hai người trèo lên người nhau rồi định đơm. Nhưng chỉ đến khúc này thì bị Đông Hiền đi vào cắt ngang. Nhân Tề bên này có ý muốn công khai mối quan hệ nhưng Song Kiều lại không cho. Khi Nhân Tề chuẩn bị về nhà thì anh lại mắc chứng sạch sẽ. Lục Hiển cũng nhìn thấy rồi nhớ lại những lời Song Kiều nói là Nhân Tề đã đỡ hơn trước. Ai ngờ anh vẫn y xì như cái ngày nào ở tập 1. Ngày hôm sau ở công ty, Song Kiều được nghe tin từ các đồng nghiệp rằng dạo này bọn họ thấy giám đốc thay đổi nhiều. Họ nghĩ là Nhân Tề biết yêu rồi không nên Song Kiều ngồi cạnh chỉ biết mỉm cười. Nhưng chưa cười được bao lâu thì lại buồn thối mặt vào. Song Kiều cầm hộp cơm đi ra chỗ khác thì Nhân Tề ở trên cũng nhìn thấy vẻ mặt cô buồn bã. Thấy cô buồn nên anh cũng đi xuống nắm tay cô rồi giới thiệu với mọi người ở đây rằng anh thích Song Kiều. Thế nhưng ngay buổi chiều thì ông ngoại của Nhân Tề cũng tới gặp bố của Song Kiều để nói về chuyện của hai người. Ý ông là không muốn cho hai đứa qua lại với nhau. Nghe tới đó thì bố Song Kiều cũng cay rồi mắng vào mặt ông Nhân Tề. Khi bố Song Kiều trở về, ông gặp con gái mặt vẫn không biến sắc. Đột nhiên ông lại lên cơn đau tim. Song Kiều sốt ruột lo lắng cho ông bố. Cô còn ra nhắn tin báo bận không đi chơi cùng Nhân Tề nữa. Thế nào mà ông bố cô lại hồi lại sức lực nhanh như thế? Ông còn nói không muốn cho cô qua lại với Nhân Tề. Thế nên cô cũng đi ra gọi điện cho Nhân Tề rồi báo với anh đừng gọi cho cô nếu cô không gọi. Thế là cặp đôi này cũng xảy ra mâu thuẫn, còn bên Đông Hiền cũng không ổn cho lắm. Anh đi tới thăm bà thì thấy Thiến Thiến ở đây. Anh liền lấy lại bát cháo mà cô đang cầm rồi nói hai người không hợp nhau. Thế là Thiến Thiến cũng hậm hụi buồn bã đi về. Sáng hôm sau Nhân Tề đến nhà Song Kiều rủ cô đi chơi. Thế mà ông bố cô lại phát hiện ra rồi nhốt Song Kiều vào phòng. Còn ông thì ở ngoài cũng mắng vào mặt Nhân Tề rồi đuổi anh về. Thế nhưng Nhân Tề vẫn cố chấp ở lại rồi biết được tin ông anh đã tới đây. Thế là Nhân Tề cũng hiểu ra vấn đề rời đi ngay. Khi ra ngoài, Song Kiều còn không quên gọi cho anh nói cô vẫn yêu anh rất nhiều. Sau đó thì Nhân Tề cũng đi siêu thị mua vài món đồ về cho Song Kiều. Đông Hiền đi cùng thì được làm chuột bạch của anh. Ở nhà Song Kiều cũng biết tin anh đi mua đồ cho cô. Thấy vậy cô liền gọi điện cho Chu Nghiên nhờ cô giúp cầm về. Còn Nhân Tề cũng gọi cho em trai Song Kiều nhờ cậu giúp mang đồ về cho anh luôn. Hai người cũng đồng ý mang về cho Song Kiều, nhưng khi tưởng thành công thì bố Song Kiều lại kêu hai người dừng lại. Ông cứ thế mà thu hết đồ của hai người lại coi như quà tặng cuộc sống. Tối đó Đông Hiền ở nhà thì nhận được cuộc gọi của Thiến Thiến. Cô đang say khướt nên anh cũng đi tới cõng cô về. Về tới nhà Thiến Thiến, anh còn không quên chăm sóc chu đáo cho cô. Đông Hiền còn ngồi lại nói hết những suy ngẫm mấy hôm nay của anh cho cô nghe. Và sau đó hai người cứ thế yêu nhau lại như ban đầu. Lúc này Song Kiều thì đang ngồi nghe nhạc, còn anh giai Nhân Tề thì ngồi ăn chiếc bánh kem. Cô ngồi nghe nhạc mà khiến cho bản thân rơi vào những kỷ niệm cô cùng anh. Sau đó hình ảnh anh ngồi đàn trước mặt cô. Dù trong tưởng tượng nhưng cô cảm thấy rất hạnh phúc. Ngày hôm sau Song Kiều đứng nói chuyện cùng Lục Hiển cạnh con sông thì được biết trước đây anh thấy việc tập luyện của Nhân Tề không ổn. Cô tưởng rằng Nhân Tề đã ổn hơn rồi, nhưng đó là vì Nhân Tề muốn trấn an cô nên anh ấy giả vờ để cô vui. Không ai chắc được khi nào chứng sợ bẩn này sẽ khỏi và khả năng hồi phục là bao nhiêu. Lục Hiển chỉ lo cô đau lòng nhưng anh vẫn nghĩ rằng sự lạc quan, kiên cường và lương thiện của cô có thể chiến thắng mọi thứ. Sau đó cô đi lên cầu gặp Nhân Tề, vừa gặp hai người liền chạy tới ôm và hôn nhau say đắm. Sau đó cả hai người cùng nhau đứng ngắm cảnh hóng gió rất lãng mạn. Câu chuyện của hai người cũng chỉ xoay quay tới ông ngoại. Anh hiểu ông mình hơn bất cứ ai, lời ông ngoại đã làm tổn thương Song Kiều và bố. Tuy không thể thay mặt ông xin lỗi nhưng anh sẽ không bao giờ từ bỏ. Lúc này anh cũng đã đưa cô về nhà. Trước khi cô vào nhà vẫn còn rất luyến lưu anh bạn trai này. Cô vừa vào nhà thì anh quay ra lại gặp Lục Hiển. Dù gì thì Nhân Tề cũng phải cảm ơn Lục Hiển vì đã tạo cơ hội cho đôi tình nhân gặp nhau. Buổi tối anh trở về công ty ngồi gấp sao cùng Đông Hiền, bởi vì anh nghe nói vừa gấp vừa cầu nguyện điều mình mong muốn sẽ rất linh nghiệm.
Vậy mà hai người đàn ông cùng ngồi gấp với nhau rất vui vẻ. Lúc này Song Kiều đang ở nhà ôm nịnh bợ với bố. Bất ngờ cô nhận được niềm vui là bố cho cô ngày mai được đi làm. Sáng hôm sau cô tới công ty liền lẻn vào phòng của giám đốc Cố dọn. Đến khi anh vào phòng thì bất ngờ thấy cô đang chui dưới gầm bàn lau chùi. Hai người còn không may làm đổ bình sao xuống đất, từ giờ cả hai cũng không phải yêu xa nữa rồi. Anh liền ôm chặt lấy cô vào lòng. Ngày hôm sau Song Kiều còn tới gặp mẹ Nhân Tề tại quán cà phê để nói chuyện. Vừa gặp cái hai cô cháu đã rất vui vẻ. Và được biết ông ngoại ngày xưa không muốn bà và bố Nhân Tề yêu nhau. Ông ấy đã luôn chia rẽ hai người nên là cô đã mất liên lạc với bố Nhân Tề. Nhưng ngay lúc đó bà phát hiện mình mang thai. Mặc dù gia đình phản đối, bà vẫn một mực đòi sinh ra Nhân Tề. Khi còn nhỏ ông của Nhân Tề rất chiều chuộng bà, nhưng hễ động đến Nhân Tề thì lại trái ngược. Ông ấy rất nghiêm khắc với Nhân Tề, quả nhiên ngày Nhân Tề thừa hưởng được ghen trội, thông minh, dễ thương. Ông rất kỳ vọng vào Nhân Tề, ông ấy mong Nhân Tề sẽ không ngừng buông thả như bà và đạt được thành tựu, cho nên mới tạo áp lực cho Nhân Tề. Từ đó Nhân Tề nghĩ mình chỉ được chấp nhận nếu bản thân hoàn hảo. Sau đó tất cả loạn cả lên, thế nhưng bây giờ họ sống với nhau như kẻ thù. Bà mẹ cứ tự trách bản thân mình không tốt. Ngày hôm sau Lục Hiển đang ngồi xem lại album ảnh hồi nhỏ của Nhân Tề cùng gia đình. Sau đó Song Kiều cũng đi tới xem cùng. Cô vừa ngồi ngắm nhìn Nhân Tề vừa khen rằng rất đáng yêu. Có điều trông Lục Hiển đang nở một nụ cười đầy hiển bí. Trong đầu anh đang nghĩ rằng nếu như Song Kiều biết cái chết của mẹ cô có liên quan đến nhà họ Cố thì sao nhỉ? Buổi tối Song Kiều vừa ngồi ăn táo vừa nói chuyện điện thoại cùng bạn trai. Anh hiện đang ở bên nhà ngồi xem phim cùng Đông Hiền. Đột nhiên anh lại hỏi cô là thích mùa nào nhất. Vừa hay cô nói rằng mình thích mùa đông giống như anh vậy. Sau đó thì anh lại bảo cô gọi anh bằng cái biệt hiệu đáng yêu đi. Thì bên Song Kiều lại chẳng nghe thấy gì, mà lại còn đúng lúc Tuấn Kiều về nhà, cô vội vàng tắt điện đi trong khi anh chưa kịp chào. Ngày hôm sau anh giai này ở trong công ty còn cố tình khiến cho phòng làm việc của anh bừa bộn, khiến cho cô nàng Song Kiều đến phải đâm đầu vào dọn dẹp cho anh. Trong lúc cô dọn dẹp thì anh cứ lôi mấy tấm hình như chiếc váy như váy dạ hội để ướm vào người cô, hết chiếc này cho tới chiếc khác. Cô quay người ra thì anh lại giấu giếm. Lúc này Đông Hiền đang đứng cạnh con xe phân khối để đợi đưa Thiến Thiến về. Cô vừa từ công ty ra định là chẳng nói chuyện gì với anh, đột nhiên anh lại gọi cô bằng một cái biệt hiệu xến xúa là Uông Bảo Bối. Cô vui mừng bắt anh phải gọi đi gọi lại mấy lần, chớ trêu là tự dưng lại có người dắt con chó ngang qua, chủ nhân lại gọi tên nó là Uông Bảo Bối. Đông Hiền bắt đầu cảm thấy gượng gạo rồi, tuy nhiên cô nàng vẫn quyết định đi cùng anh. Một lúc sau cô lại dẫn anh đi mua sắm. Cô nói rằng muốn mua tặng áo cho một người đàn ông có dáng rất giống anh. Cô mới nhờ anh ướm thử mấy bộ, vẻ mặt của anh thì ỉu xìu xuống. Đến khi cô đã ưng một chiếc áo vest rồi thì cô mới nói là chiếc áo này cô tặng cho anh. Điều này cũng chứng minh anh là người mà cô thích. Trong lòng anh cảm thấy rất vui mừng. Ngày hôm sau Đông Hiền tới công ty định khoe cho ba người đang ngồi ở đây là mình được Thiến Thiến tặng chiếc áo vest này, có điều anh lại không có cơ hội để khoe. Khi Nhân Tề nói rằng ngày hôm nay anh gọi ba người tới đây là để giúp anh lên kế hoạch cầu hôn, ai nấy đều cũng ngạc nhiên. Sau đó thì cả bốn người cùng nhau rất chăm chú lên kế hoạch cầu hôn. Lúc này Lục Hiển đang ngồi nói chuyện cùng với một người đàn ông. Anh họ đó nói rằng bố anh đang ngồi trong tù chỉ vì nhà họ Cố gây tai nạn cho mẹ Song Kiều, và bố anh ta ngồi trong tù là đang chịu oan cho nhà họ Cố. Vậy là Lục Hiển được biển ông ngoại Cố Nhân Tề chính là người hại chết mẹ Song Kiều. Buổi tối ngày hôm sau Song Kiều mặc chiếc váy xinh xắn đi cùng Chu Nghiên tới một nơi rất xinh đẹp. Thì ra đây chính là nơi Nhân Tề cùng mọi người đã lên kế hoạch cho buổi cầu hôn. Có một đứa trẻ đột nhiên chạy ra đưa cho cô một bó hoa, đồng thời từng người một đến cài vương miện và khăn cô dâu cài lên đầu Song Kiều. Bỗng chốc cô như trở thành cô dâu thật vậy. Một màn biểu diễn nhảy múa của mọi người đã khiến cho cô rất vui vẻ. Sau đó nhân vật chính cũng xuất hiện, đó chính là Nhân Tề. Anh xuất hiện trên mình bộ vest rất điển trai, những bước chân của anh dần tiến về phía cô. Xung quanh có mọi người rất nhiệt tình cổ vũ cùng những tia pháo bông đang phát sáng. Và chàng trai cũng ngỏ một lời cầu hôn ngọt ngào nhất với cô khiến cho cô không khỏi xúc động. Sau đó anh liền đưa chiếc nhẫn quỳ gối xuống cầu hôn cô. Trong lúc anh đang chuẩn bị trao chiếc nhẫn cầu hôn đó cho cô thì đột nhiên có hai người đàn ông chạy tới phá đám. Hắn ta nói mẹ của cô chính là bị người nhà Nhân Tề hại chết. Ông của Tề Nhân là người đã lái xe tông mẹ cô, chưa có bằng chứng thì cô cũng không tin, mà chính bản thân anh cũng chẳng biết về chuyện này. Tuấn Kiệt nghe vậy cũng bị kích động đứng lên hỏi Nhân Tề. Sau đó người ta đưa chiếc ảnh ra cho mọi người xem. Điều này đã khiến cho Song Kiều rất buồn bã, cô liền rời đi ngay lập tức. Ở bên ngoài Lục Hiển đã đứng đợi cô sẵn, sau đó anh liền đèo cô về nhà. Còn ở phía bên trong Tuấn Kiệt cũng đang không thể bình tĩnh mà mắng chửi Nhân Tề. Khi cô trở về nhà thì cô chỉ biết ôm di ảnh của mẹ khóc trong vô vọng. Chuyển cảnh sang phía Nhân Tề, chiếc xe ô tô đang đi mà anh đường đột đứng chặn chiếc xe đó lại. Thì ra đó là xe của ông Nhân Tề. Anh bức xúc hỏi ông về chuyện tai nạn khi xưa ai đã là người lái xe, nhưng ông lại chẳng trả lời. Rất nhanh chóng hai anh cảnh sát tới đưa ông đi lấy lời khai về vụ tai nạn 1 năm trước. Ngày hôm sau Nhân Tề tới gõ cửa nhà Song Kiều. Thế nhưng hai người chỉ nói chuyện qua một cánh cửa, bởi vì bây giờ cô chẳng muốn gặp anh nữa rồi. Trong tình huống này cả hai đều rất đau lòng, anh khóc đau đớn van xin cô đừng rời xa anh. Trở về nhà Nhân Tề anh cứ nằm im một chỗ như bị tự kỷ vậy. Khi anh tới công ty thì anh chỉ đứng cầm chai sát khuẩn xịt quanh phòng. Khi Đông Hiền đi tới thì anh cảm thấy chóng váng mà ngất đi. Buổi tối Đông Hiền tới nhà Song Kiều thì bị bố cô đuổi về và không muốn dính dáng tới. Anh lại hải xách đống đồ rời đi. Trên đường về nhà thì anh bị một đám côn đồ đánh đập tơi tả. Bởi vì Đông Hiền không muốn lên đồn nên mới không ra tay với tụi nó. Vừa hay có Lục Hiển đi tới thì đám đó mới ngừng đánh người.
Lúc này dường như là Nhân Tề lại bị té phát bệnh, thậm chí là anh còn bị nặng hơn. Bà mẹ đứng bên cạnh đã cảm thấy rất lo lắng cho con trai mà không biết phải làm sao. Buổi tối ngày hôm sau, Song Kiều đứng nhìn trò chơi đu quay khiến cô lại nhớ những kỷ niệm cùng Song Kiều. Vừa hay Nhân Tề cũng đi tới, anh dần tiến đến ôm cô từ phía sau thì lại bị cô buông ra. Cô nói với anh rằng đây sẽ là lần cuối ta gặp nhau, giờ thì kết thúc rồi. Nước mắt hai người dần lan xuống gò má anh, thật sự không muốn cô rời xa. Trước kia thế hệ trước của hai người đã tan vỡ rồi. Bản thân anh càng không muốn hai người đi theo vết xe đổ đó mà mất đi người mình yêu thương như vậy. Khó lắm mới có thể đến bên nhau, thế nhưng lựa chọn cuối cùng của cô vẫn là rời xa nhau. Ngày hôm sau, Nhân Tề tới văn phòng dọn hết đồ đạc đi. Đồng thời anh cũng giao hết nhiệm vụ cho mọi người đứng ở đây chịu trách nhiệm. Từ nay Nhân Tề phải rời khỏi công ty rồi. Ở bên phía nhà cô nàng Song Kiều, cô chọn việc cất đi những thứ mình muốn lãng quên và bắt đầu một cuộc sống mới. Cô vẫn tới công ty làm việc với mọi người, chỉ là bây giờ thiếu bóng của Nhân Tề. Lúc này Nhân Tề thì đang ở nhà trằn trọc không ngủ được. Bên cạnh anh vẫn còn có mẹ và cả Lục Hiển. Lục Hiển vẫn ở lại tiếp tục làm bác sĩ tâm lý cho anh. Buổi tối ngày hôm sau ở công ty, Song Kiều nhận được bản báo cáo tình trạng của Nhân Tề được thực hiện từ Đông Hiền và người ghi chép là Ngô Vũ. Cô được biết Nhân Tề phải 2 hoặc 3 giờ sáng thì mới ngủ được, mà ngủ chỉ trong 3 tiếng. Đọc xong báo cáo này, cô cũng cảm thấy rất lo lắng cho Nhân Tề. Ngày hôm sau, Song Kiều quyết định kéo vali sang nhà Nhân Tề. Mật khẩu cửa nhà anh vẫn chưa đổi. Cô vừa vào trong thì liền dọn dẹp sạch sẽ lại hết căn nhà từ A đến Z. Trong lúc dọn dẹp, cô chỉ luôn tưởng tượng trong đầu rằng mình đang bên cạnh chăm sóc Nhân Tề. Đến khi anh Giai trở về nhà liền cảm nhận được những điều trong nhà Song Kiều đã tới đây dọn. Còn có cả gấu bông mà hai người từng gắp. Cô còn nhắc nhở anh hàng ngày phải mở cửa sổ để có không khí trong lành trên tờ giấy nhớ. Buổi tối anh ôm gấu bông đó ngủ rất ngon mà cũng không còn nằm trằn trọc nữa. Vài ngày sau, Song Kiều đang đứng thuyết trình trong buổi họp thì đột nhiên cô lại thấy bóng dáng của Nhân Tề. Cô vội vàng chạy đi tìm anh, ra tới ngoài đường cô vẫn chẳng thấy anh đâu. Cô còn suýt lao ra đường đầy xe thì anh đột nhiên xuất hiện kéo cô lại. Hai người vừa nói chuyện một chút thì cô lại rời đi, anh vẫn đi theo sau cô để đưa về nhà. Trời tối rồi cô mới về tới nhà, anh phải đứng nhìn cô đi lên nhà an toàn thì mới rời đi. Ngày hôm sau, Lục Hiển lại đem thuốc tới nhà cho Nhân Tề uống. Bây giờ bàn tay của anh đều có vết thương do anh không kìm chế được. Lục Hiển trông vậy cảm thấy rất thương cho anh, và anh cũng nói rằng sẽ cùng Nhân Tề tìm được ra sự thật về vụ tai nạn. Sau đó cả hai người cùng nhau đi tìm người đàn ông khi trước đã tới phá hỏng buổi cầu hôn của Nhân Tề. Mục đích là để hỏi anh ta về vụ tai nạn của mẹ Song Kiều. Được biết là bố anh ta chuyện gì cũng kể cho mẹ hết. Mỗi lần nhắc đến chuyện đó họ đều giấu giếm. Thế nên là Lục Hiển và Nhân Tề quyết định đi tới một khu để tìm mẹ hắn. Vệ sinh nơi đây không được sạch sẽ cho lắm cho nên Nhân Tề mới phải mặc đồ bảo hộ. Một lúc sau anh đang đi tìm nhà Tiểu Vĩ, anh đột nhiên bị một bà cô vô tình hất nước vào chân. Lục Hiển vội vàng chạy đến lau chân cho anh. May mắn là người mà anh đang tìm kiếm chính là người phụ nữ này. Khi anh vào đây được thím mời uống chén trà, nhưng khi anh cầm nó anh đã cảm thấy rất sợ hãi cho nên là hai người họ quyết định đi về. Lúc này Song Kiều đang ở trong công ty vui mừng cùng đồng nghiệp, bởi vì hội nghị năm nay thành phố đã chọn dự án của công ty làm dự án công ích thí điểm được đoạt giải nhất. Người phụ trách chính là Song Kiều. Buổi chiều cô đi uống trà chiều cùng Tuấn Kiệt và Chu Nghiên để khoe cô được đoạt giải nhất dự án. Vậy mà bây giờ cô lại phải nhìn họ phát cẩu lương, điều đó đã khiến cho cô rất bức xúc. Đã vậy hai người một đằng là em trai còn một đằng là bạn thân. Một lúc sau cô đang đi ngoài đường thì cảm giác trong cô lúc nào cũng nhớ đến Nhân Tề, mà hiện giờ anh đang tới nhà của bà thím hôm trước. Mặc dù anh rất sợ bẩn nhưng khi anh thấy thím đó đang đẩy xe rác anh vẫn chạy tới giúp. Khi vào tới trong nhà thì anh được biết tai nạn đó là do chồng bà gây ra, chẳng liên quan gì tới ông Cố hết, hơn nữa nếu không nhờ ông Cố khuyên ông ấy đi tự thú có khi còn bị tuyên án nặng hơn. Vậy là cậu con trai của bà suốt ngày ăn chơi lêu lổng nên đã lấy cớ kia để tới vòi tiền ông Cố. Không bao lâu sau, Song Kiều đang ngồi ăn mừng thì đột nhiên nhận được thông báo. Đó chính là đoạn video mà Nhân Tề đã quay lại thím Lưu. Thím đã đính chính người gây tai nạn không phải là ông Cố, là thằng con trời đánh của thím ăn chơi trác táng nên đã bịa chuyện để có tiền tiêu. Khi xem xong đoạn video cô lập tức chạy đi tìm Nhân Tề ở khu nát tươm, cô cứ gọi tên anh mãi. Vì cô lo sợ anh ở đây bị nhiễm vi khuẩn, khi anh xuất hiện cô liền chạy tới ôm anh vào lòng. Đột nhiên anh lại bị ngất ngã xuống đất. Không bao lâu sau anh cũng được đưa tới bệnh viện, cô vẫn luôn ngồi bên cạnh anh theo dõi. Lúc này chàng trai cũng đã tỉnh dậy. Cô liền nằm xuống người anh và nói rằng sẽ không bao giờ rời xa anh. Đồng thời cô cũng gửi lời xin lỗi tới anh. Vốn dĩ mọi chuyện không phải do anh mà cô vẫn quyết định chia tay, nhưng anh lại cho rằng bản thân anh là người có lỗi. Thôi thì từ giờ hai người móc tay nhau hứa rằng sẽ bên nhau mãi mãi. Sau đó cả hai đều hôn nhau rất đắm đuối. Ngày hôm sau cô tới nhà tìm ông Cố để nói chuyện về Nhân Tề. Cô mong ông sẽ gỡ nút thắt ở trong lòng Nhân Tề, mới đầu ông ấy rất cứng ngắc. Tuy nhiên là ông vẫn suy nghĩ lại sau những điều mà Song Kiều nói. Vài ngày sau, Song Kiều dắt Nhân Tề tới nhà ông để gỡ bỏ nút thắt trong lòng anh. Trước khi vào anh đã cảm thấy rất hồi hộp và sợ hãi, vậy là cô phải dắt tay anh lên nhà. Ở trong nhà mẹ anh đã chuẩn bị sẵn bữa cơm. Tuy nhiên anh vẫn còn rất rụt rè về sau cả Song Kiều và mẹ đi ra ngoài để cho hai ông cháu nói chuyện. Ông liền đưa anh vào trong xem lại thùng đồ ăn. Đó là những đồ mà ông đã mua cho anh từ 20 năm trước, bây giờ cũng chẳng dùng được nữa. Nhìn thấy nó trong lòng anh cảm thấy rất vui. Thì ra ông vẫn luôn âm thầm phía sau quan tâm anh, chả là ông không bao giờ thể hiện ra bên ngoài. Cuối cùng thì anh cũng có thể ăn chung cùng ông và mẹ rất ngon lành. Những nút thắt trong lòng anh cũng đã được gỡ ra. Song Kiều thấy vậy cũng cảm thấy rất yên tâm. Lúc này Nhân Tề cũng sang bên nhà Song Kiều để nói chuyện cùng bố.
Ngày hôm nay anh tới đây cũng là để đính chính với bố, là sẽ chịu trách nhiệm bên cạnh chăm sóc cho Song Kiều cả đời, và cả chuyện hiểu lầm của hai bên cũng được giải quyết êm xuôi. Người bố cũng đồng ý sẽ gả con gái cho anh, hôm nay chú giao Song Kiều cho anh, và anh phải nhớ lấy những gì mình đã nói là sẽ luôn bảo vệ chăm sóc Song Kiều. Buổi tối cả gia đình đang ăn cơm rất vui vẻ. Đột nhiên Tuấn Kiệt đập bàn đứng dậy tuyên bố với cha về Chu Nghiên chính là bạn gái của anh. Người bố cũng không thể tin được. Ngày hôm nay cũng chính là sinh nhật của Nhân Tề, cho nên khi ăn cơm xong cô liền đưa anh đi ra ngoài để tạo bất ngờ. Anh phải nhắm mắt lại trước khi anh được thấy mọi thứ mà cô đã lên kế hoạch. Khi anh mở mắt ra cũng liền đi dần theo những cánh hoa hồng đang trải dưới đất. Còn cô hiện giờ đang đứng sẵn ở giữa cầu cầm theo chiếc bánh, trong lòng anh cảm thấy rất hạnh phúc. Không bao lâu anh cũng đi tới gần với cô. Trước khi thổi nến anh đã ước rằng Song Kiều sẽ mãi mãi hạnh phúc. Đồng thời cô ấy cũng ước nguyện ké là Nhân Tề sẽ mãi mãi hạnh phúc. Sau đó hai người liền ôm nhau rất chặt và vui vẻ. Ngày hôm sau anh cũng trở lại công ty tiếp quản công việc. Ai cũng bất ngờ khi tính khí của anh không còn oái om như trước nữa, bởi vì hiện giờ anh đã không còn mắc chứng bệnh sạch sẽ nữa rồi. Lúc này cặp đôi phụ cũng đang đi cưỡi ngựa cùng nhau rất lãng mạn. Hai người họ cũng phải trải ra một quá trình dài mới đến được với nhau. Bây giờ thì cả hai đã rất mãn nguyện và hạnh phúc. Ngày hôm sau Song Kiều đi sang nhà Lục Hiển thì thấy anh ấy đang dọn đồ để sang Mỹ, bởi vì hiện giờ anh Nhân Tề cũng đã khỏi bệnh rồi, người anh thích cũng đã có một hạnh phúc riêng. Đồng thời ngày hôm nay Song Kiều cũng đưa lại cho anh món đồ ngày trước anh tặng cho cô. Thành ý của anh thì cô nhận, tuy nhiên là sẽ có người cần nó hơn. Khi Song Kiều rời đi thì anh lại nhớ về những kỷ niệm cùng cô. Vài ngày sau Song Kiều được bạn trai sắp xếp gửi định vị cho cô tới một nơi thảo nguyên, nói rằng cô sẽ tới đây để dọn dẹp. Càng đi thì cô thấy có một chiếc khinh khí cầu. Cô chạy tới thì chỉ thấy bên trong có một người đang mặc đồ lao công giống cô lau chùi. Cô cũng chui vào trong lao cùng, đột nhiên khinh khí cầu đó dần hoạt động bay lên trời. Thì ra chàng trai đó chính là Nhân Tề. Anh đã nhanh chóng đỡ cô để tránh bị ngã. Một lúc sau anh quỳ xuống cầu hôn cô nàng thêm một lần nữa. Lần này thì không ai có thể ngăn cản hai người họ được nữa, và cô cũng rất xúc động đồng ý lời cầu hôn của anh. Cả hai người ngay sau đó đã hôn nhau rất say đắm. Từ giờ về sau hai người họ sẽ mãi mãi hạnh phúc bên nhau. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.